예, 같이 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện à? 사랑이 많으신 아버지 하나님, 저희를 은혜로 구원해 주셔서 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha đầy dẫy tình yêu thương đã cứu vớt chúng con. 저희에게 더욱더 크신 은혜를 허락해 주시고 Nguyện xin Chúa Ngài ban cho chúng con ân điển to lớn 저희를 불쌍히 여겨 주셔서 và thương xót chúng con, 저희를 바른 길로 늘 인도해 주시옵소서. luôn dẫn dắt chúng con trên con đường đúng đắn. 주님, 저희의 삶을 빛나게 해 주시고 Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho cuộc đời của chúng con được tỏa sáng 주님의 뜻을 이해하고 주님 뜻대로 살아가는 인생이 되게 해 주시옵소서. và cho chúng con có thể trở thành một đời sống tỏa sáng và dâng vinh quang lại cho Chúa. 우리가 해야 될 일들이 많이 있습니다. Và có nhiều việc mà chúng con phải làm. 또 주님 귀한 복음을 우리가 전할 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể truyền giao tin lành quý báu của Chúa. 세상에 많은 사람들이 하나님의 사랑을 알지 못하고 살아가고 있습니다. Và nhiều người trên thế gian đang sống mà không biết đến tình yêu thương của Đức Chúa Trời. 우리가 하나님을 사랑하는 사람으로서 하나님의 귀한 사랑을 주변에 전할 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể truyền giao tình yêu thương của Chúa đến với những người xung quanh với tư cách là người đang mặc lấy tình yêu của Ngài. 우리 교회를 지켜주시고 우리 교회를 사용해 주시기 원합니다. Nguyện xin Chúa Ngài gìn giữ và bảo vệ hội thánh của chúng con. 주님, 교회 안에 또 병약하고 여러 가지 문제를 만난 분들도 있습니다. Chúa ơi, trong hội thánh cũng có nhiều anh chị em yếu đuối và cũng gặp phải nhiều vấn đề. 또 건강상의 문제와 또 경제적인 모든 문제들 주님께서 도와주시고 또 인도해 주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ anh chị em trong vấn đề sức khỏe hay kinh tế và nhiều vấn đề. 우리가 여러 가지 문제들을 만날 때마다 주님을 의지하고 또 믿음 가지고 행할 수 있도록 도와주시기 원합니다. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để khi chúng con gặp phải bất cứ vấn đề nào, chúng con cũng có thể mang theo đức tin, dựa dẫm vào Chúa để vượt qua mọi việc. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 고린도전서 Chúng ta cùng mở sách Cô-rinh-tô nhất à? 고린도전서 12장입니다. Cô-rinh-tô nhất đoạn 12 à? 고린도전서 12장 Cô-rinh-tô nhất đoạn 12 à? 31절입니다. Câu 31 à? 너희는 더욱 큰 은사를 사모하라. 내가 또한 제일 좋은 길을 너희에게 보이리라. Hãy ước ao những ân tứ cao trọng hơn. Bây giờ tôi sẽ chỉ cho anh em con đường còn tuyệt diệu hơn nữa. 고린도전서 13장 13절입니다. Cô-rinh-tô nhất đoạn 13 câu 13. 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc ạ. Nên 그런즉 bây giờ còn 믿음, có ba 소망, điều: đức 사랑 이 tin, 세 hy vọng, 가지는 tình yêu 항상 thương. 있을 Nhưng điều cao 것인데 trọng hơn cả 그 중에 là tình yêu 제일은 thương. 사랑이라. 고린도전서 13장은 사랑에 대한 말씀이 기록되어 있습니다. Sách Cô-rinh-tô đoạn 13 là những lời ghi chép về tình yêu thương ạ. 그래서 지난 시간에 고린도전서 12장을 같이 생각해 보았는데요. Trong tuần trước chúng ta vừa suy ngẫm về đến nội dung ở trong Cô-rinh-tô nhất đoạn 12 ạ. 12장부터 14장까지는 은사에 대한 말씀이라고 소개를 해드렸습니다. Và như thầy đã giới thiệu cho mọi người trong Cô-rinh-tô nhất đoạn 12 cho đến đoạn 14 là đang nói về ân tứ ạ. 그리고 13장에 나와 있는 이 사랑은 Và tình yêu thương được nói đến ở trong đoạn 13 này. 은사 중에서 가장 가치 있고 큰 은사라는 말씀을 하고 있는 Ở đây 것입니다. đang nói rằng một trong những ân tứ lớn nhất và cao trọng nhất đó chính là tình yêu thương ạ. 그래서 이 13장은 세 부분으로 나눠 볼 수 있는데요. Đoạn 13 này có thể chia ra làm 3 phần ạ. 1절부터 3절까지는 이 사랑의 필수적인 필수성을 강조하고 있습니다. Từ câu 1 cho đến câu 3 là nói về tính cần thiết của tình yêu thương ạ. 그리고 4절부터 7절까지는 Và từ câu 4 cho đến câu 7 사랑이 갖고 있는 구체적인 특성을 설명하고 있고요. là nói về đặc tính của tình yêu thương ạ.
8절부터 13절까지는 Được không? 사랑은 영원하다는 것을 말씀해 주고 있습니다. Và từ câu 8 cho đến câu 13 là nói về tính đời đời của tình yêu thương ạ. 1절부터 한번 보시죠. Chúng ta nhìn từ câu 1 à? Đoạn 13 câu 1 à? 13장 1절입니다. Đoạn 13 câu 1 à? 내가 사람의 방언과 천사의 말을 할지라도 사랑이 없으면 소리나는 구리와 울리는 꽹과리가 되고 Dù tôi nói được các thứ tiếng loài người và thiên sứ, nhưng không có tình yêu thương, thì tôi chỉ như cồng chiên kêu lên hay là chập chõa vang tiếng. 성경에서 말하는 방언은요, 두 종류의 방언이 있습니다. Tiếng lạ ở trong Kinh Thánh thì có nói đến hai loại ạ. 하나는 외국어로서의 방언이 있고요. Một loại là nói tiếng lạ bằng tiếng nước ngoài ạ. 하나는 사람이 알아들을 수 없는 그런 천상의 말 같은 그런 방언이 있는 겁니다. Một loại khác là loại mà nói những cái tiếng mà loài người không hiểu được, là những cái lời trên trời ạ. 그래서 여기에 사람의 방언과 천사의 말로 두 가지 방언을 언급해 놓고 계시고요. Ở trong này đang đề cập đến hai loại nói tiếng lạ, ở đây là nói tiếng nước ngoài và nói tiếng của các thiên sứ ạ. 고린도 성도들은 고린도 교회 성도들은 이 자신의 은사를 자랑했잖아요. Các tín hữu ở Corinto thì đã tự hào về ân tứ nói tiếng lạ đúng không ạ? 그 중에 이제 방언하는 것을 굉장히 신령한 것처럼 자랑하기를 좋아했습니다. Và đặc biệt trong số đó thì họ rất là thích và tôn cái việc mà ân tứ nói tiếng lạ lên một cách thiêng liêng ạ. 그런데 아무리 대단한 은사가 있어도 Nhưng mà cho dù có một ân tứ vĩ đại và to như thế nào đi nữa, 거기에 사랑이 없으면 nhưng nếu như mà trong đó lại không có tình yêu thương 그저 시끄럽게 울리는 쇠소리에 불과하다는 겁니다. thì nó cũng chỉ giống như là cồng chiêng kêu lên một cách ầm ĩ thôi ạ. 한국어로는 꽹과이라고 돼 있는데요. Ở trong tiếng Hàn thì có nói là, như tiếng Việt của mình thì nói là cồng chiêng ạ. 그 한국에 이제 쇠를 울려서 소리를 내는 악기가 있습니다. Ở bên Hàn Quốc thì có một cái nhạc cụ là dùng hai cái miếng kim loại đập vào nhau và tạo thành tiếng ạ. 굉장히 Và cái tiếng của nó rất là ồn ạ. 사랑이 빠지면 그저 쇠소리에 불과한 겁니다. Nhưng mà nếu như thiếu mất tình yêu thương ở trong này thì nó chỉ giống như là cồng chiêng kêu lên mà thôi ạ. 2절 Câu 2 ạ. 내가 예언하는 능이 있어 모든 비밀과 모든 지식을 알고 또 산을 옮길 만한 모든 믿음이 있을지라도 사랑이 없으면 내가 아무것도 아니요. Dù tôi được ơn nói tiên tri và biết hết các sự mầu nhiệm cùng mọi tri thức, dù tôi có tất cả đức tin đến nỗi rời núi được, nhưng không có tình yêu thương thì tôi chẳng ra gì. 여기 예언이라는 것은 Lời tiên tri ở trong này à? 이제 하나님의 뜻을 미리 받은 사람이 하나님의 뜻을 전하는 것을 가리키는 거예요. Đó là chỉ về những người mà tiếp nhận ý muốn của Đức Chúa Trời trước và sau đó truyền giao lại ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 당시에는 이 성경이 부분적으로 있었기 때문에 Bởi vì trong thời này ạ, Kinh Thánh chỉ có một phần thôi ạ. 물론 이제 성경을 통해서도 하나님 뜻을 깨닫지만 Mặc dù thông qua Kinh Thánh thì người ta cũng nhận biết ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 하나님이 자신의 뜻을 예언의 은사를 받은 사람들에게 이렇게 보여주신 겁니다. Đức Chúa Trời cũng cho những người mà có ân tứ nhận cái tiên tri lời của Đức Chúa Trời để có thể cho người ta biết về ý muốn của Đức Chúa 그래서 Trời ạ. 우리 시대로 말하면 이 성경을 알고 깨달은 것을 가리키는 거죠. Nếu như mà nói trong thời của chúng ta đó là cái việc mà người ta nhận biết Kinh Thánh, người ta biết Kinh Thánh và nhận biết ạ. 또 성경을 통해서 하나님의 뜻을 깨닫고 Có thể nhận biết được ý muốn của Đức Chúa Trời thông qua Kinh Thánh ạ. 근데 아무리 많은 성경 지식이 있어도 Nhưng mà cho dù có nhiều tri thức về Kinh Thánh như thế nào đi nữa, 아무리 많은 신령한 것을 깨달았을지라도 cho dù là có nhận biết được nhiều những cái điều thuộc linh đi nữa, 거기에는 반드시 사랑이 있어야 nhưng 됩니다. mà nhất định trong đó phải có tình yêu thương. 사랑이 없으면 Nếu như không có tình yêu thương trong đó 아무것도 아니라고 그러잖아요. thì ở đây đã nói là không có gì cả, đúng không ạ? 산을 옮길 만한 믿음이라는 것은 대단한 믿음입니다. Cái đức tin mà có thể rời được núi đó là một đức tin rất là vĩ đại ạ. 산을 어떻게 옮겨요? Làm thế nào mà núi có thể dịch rời được ạ? 산을 옮길 수가 없잖아요. Không thể nào mà dịch rời núi được, đúng không ạ? 그러니까 이런 믿음은 불가능한 것을 보고도 가능하다고 믿을 수 있는 그런 위대한 믿음을 가리키는 겁니다. Đức tin ở đây là đức tin chỉ về một cái đức tin vĩ đại, kể cả nhìn vào những điều mà bất khả năng nhưng vẫn có niềm tin là sẽ được như vậy ạ. 불가능한 것을 가능하다고 믿는 믿음이죠. Là một cái đức tin mà nhìn vào những điều bất khả năng nhưng mà tin nó có thể trở thành điều có thể. 믿음이 대단해도요. Nhưng mà kể cả là một đức tin vĩ đại như vậy ạ. 거기에는 사랑이 들어가야 됩니다. Nhưng mà trong đó cũng cần phải có tình yêu thương được chứa đựng bên trong ạ. 예수님은요. 제자된 증거로서
사랑을 말씀하셨잖아요. Đức Chúa Giêsu đã nói là một trong những chứng cứ của môn đồ đó là tình yêu thương, đúng không ạ? 너희가 서로 사랑하면 이로써 모든 사람이 너희가 내 제자인 줄 알리라. Chúa đã nói rằng nếu các con yêu thương nhau thì bởi đó mọi người sẽ nhận biết các con là môn đồ ta. 하나님의 말씀을 많이 아는 것도 중요하겠지만 Cái việc mà biết nhiều lời của Chúa cũng quan trọng mà. 우리는 그 말씀 가운데 사랑을 발견하고 사랑을 실천하는 그 삶을 살아야 됩니다. Nhưng mà chúng ta cần phải thực tiễn cái tình yêu thương đó mà chúng ta đã biết vào trong chính đời sống của mình ạ. 3절에 내가 내게 있는 모든 것으로 구제하고 또 내 몸을 불사르게 내어줄지라도 사랑이 없으면 내게 아무 유익이 없느니라. Dù tôi phân phát cả gia tài để nuôi kẻ nghèo khó, lại bỏ thân mình để chịu đốt, nhưng không có tình yêu thương thì điều đó chẳng ích gì cho tôi. 구제하고 희생하는 것, 이 사랑의 그런 모습이죠. Cái việc mà phân phát hay là hy sinh đó là hình ảnh của tình yêu thương, đúng không ạ? 그런데 어떤 경우에는 자기의 영광을 위해서도 희생할 수 있습니다. Nhưng mà cũng có trường hợp là lại hy sinh vì vinh quang của bản thân mình ạ. 자기를 높이기 위해서 착한 일을 할 수도 있는 겁니다. Cũng có thể là làm việc lành vì bản thân ạ. 그것은 크게 유익이 없다 이 말입니다. Nhưng mà ý nói ở đây rằng làm như vậy thì không có sự hữu ích lớn ạ. 오직 사랑의 동기로서 또 사랑을 목적으로 하는 구제와 희생이 정말 가치 있는 것이라고 성경은 말씀하고 있습니다. Mà ở đây Kinh Thánh đang nói là chỉ cái sự hy sinh và phân phát mà xuất phát từ lòng yêu thương hay là hướng đến lòng yêu thương thì mới có giá trị thực sự ạ. 그래서 이 사랑이라는 것은 아주 필수적인 거예요. Bởi vậy nên tình yêu thương là cái rất cần thiết ạ. 모든 일을 사랑으로 행하라고 했습니다. Chúa đã nói rằng hãy làm mọi việc trong tình yêu thương ạ. 성경에서 가르치는 핵심 메시지는 사랑입니다. Cái nội dung trọng điểm, cái mẩu thông điệp trọng điểm mà Kinh Thánh dạy ở đây đó chính là tình yêu thương ạ. 그래서 하나님은 사랑이시라 이렇게 돼 있잖아요. Bởi vậy nên cũng có nói rằng Đức Chúa Trời là tình yêu thương, đúng không ạ? 하나님은 사랑 그 자체셔요. Đức Chúa Trời chính là tình yêu thương đấy ạ. 그리고 하나님의 말씀은 사랑이신 하나님을 전하는 말씀입니다. Lời của Đức Chúa Trời là lời truyền giao về Đức Chúa Trời yêu thương ạ. 그러니까 성경의 모든 메시지는 사랑으로 흘러가는 거예요. Mọi lời trong Kinh Thánh đều tuôn đổ tình yêu thương ở trong đó ạ. 성령의 9가지 열매 중에 가장 먼저 나오는 것이 사랑이죠. Một trong những trái đầu tiên được nói đến trong 9 trái của Thánh Linh đó chính là tình yêu thương, đúng không ạ? 이 성경에 말씀하시는 모든 은사 중에 가장 큰 것이 사랑이죠. Và ân tứ lớn nhất trong những ân tứ được Kinh Thánh nói đến ở đây đó chính là tình yêu thương, đúng không ạ? 믿음, 소망, 사랑 중에 가장 큰 것이 사랑이잖아요. Và chẳng phải là giống như chúng ta cũng đã được nói đó chính là trong 3 điều là đức tin, hy vọng và tình yêu thương thì tình yêu thương là điều cao trọng hơn cả. 예수님께서 이 성경의 모든 계명을 다 압축하셔서 가장 중요한 계명을 말씀해 주셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã thu gọn lại mọi điều răn ở trong luật pháp của Đức Chúa Trời lại thành có một cái điều quan trọng nhất ở đây ạ. 그게 사랑이잖아요. Đó chính là tình yêu thương, đúng không ạ? 내 마음을 다하고 목숨을 다하고 뜻을 다하여 주 너희 하나님을 사랑하라. Trong Kinh Thánh đã nói rằng người phải hết lòng, hết linh hồn, hết tâm trí mà kính mến Đức Chúa Trời của người. 이것이 첫째 되고 크고 첫째 되는 계명이다. Ấy là điều răn thứ nhất và quan trọng hơn hết. 두 번째는 뭐예요? Vậy thì điều răn thứ hai đó là gì ạ? 내 이웃을 내 몸과 같이 사랑하라. Đó chính là phải yêu thương người lân cận như chính mình ạ. 이 두 계명이 온 율법과 선지자의 강령이라고 말씀하셨습니다. Và tiếp theo Chúa có nói tất cả luật pháp và lời tiên tri đều tùy thuộc vào hai điều này. 온 율법과 선지자, 이 구약 성경을 통째로 말하는 거예요. 구약 성경이요. Luật pháp và lời tiên tri ở đây là nói về toàn thể Kinh Thánh Cựu Ước ạ. 구약 성경 전체의 메시지를 두 마디로 줄이면 하나님을 사랑하고 이웃을 사랑하라예요. Nếu như mà thu gọn lại mọi cái thông điệp ở trong Kinh Thánh Cựu Ước thì rút ra hai điều đó chính là yêu thương Đức Chúa Trời và yêu thương người lân cận ạ. 성경은 사랑을 강조하는 책입니다. Sách Kinh Thánh là cuốn sách nhấn mạnh về tình yêu thương ạ. 그래서 이 세상에서 가장 중요한 게 있다면 사랑이죠. Nếu như mà nói rằng có điều gì quan trọng nhất ở trên thế gian này thì đó chính là tình yêu thương ạ. 사랑에는 능력이 있습니다. Tình yêu thương thì có quyền năng ạ. 사람을 움직이는 힘은 사랑에서 나오는 겁니다. Cái sức mạnh khiến làm thay đổi con người ở đây đó chính là tình yêu thương ạ. 사랑은 생명과도 같은 거예요. Tình yêu thương giống như là sự sống, sinh mạng ạ. 사랑은
가장 아름다운 것입니다. Tình yêu thương là thứ đẹp đẽ nhất à? 그 사랑이 가장 중요한 거예요. Bởi vậy nên tình yêu thương là cái quan trọng nhất à? 우리가 전도라는 것도 사랑으로 하는 겁니다. Kể cả cái việc chúng ta truyền giảng cũng là vì tình yêu thương à? 무디가 이렇게 말을 했습니다. Mục sư Moody đã từng nói như thế này à? 만약 당신이 하나님을 사랑하고 있다는 사실을 그 어떤 사람에게 확신시켜 줄 수만 있다면 아마도 당신은 그 사람의 마음을 사로잡아 그리스도께 인도할 수 있을 것입니다. Ông còn nói rằng nếu như mà bạn có thể bày tỏ cho một ai đó một cách rõ ràng rằng mình đang yêu thương Đức Chúa Trời thì có lẽ rằng bạn sẽ có thể nắm giữ được tấm lòng của người đó và dẫn người đó đến với Đấng Christ. 일단은 그리스도인이 주님을 사랑하는 모습을 세상은 보길 원하는 거예요. Trước tiên là những người 누가 원하는 거예요? 세상이. Trước tiên là những người thế gian thì mong muốn nhìn thấy được cái hình ảnh mà cơ đốc nhân yêu thương Đức Chúa Trời trước đã. 그 모습을 보여줘야 되는 겁니다. Mình phải cho họ thấy được cái hình ảnh đó à? 우리가 주님을 사랑하잖아요. Chúng ta thì yêu thương Chúa đúng không ạ? 도대체 무엇 때문에 하나님을 사랑할까요? Vậy thì rốt cuộc là mình yêu thương Chúa vì điều gì ạ? 진정으로 사랑하는 그리스도인의 하나님을 진정으로 사랑하는 모습을 알게 된다면 Nếu như mà 그리스도인이 하나님을 진정으로 사랑하는 그 마음을 세상 사람들이 알게 된다면 nếu như những người thế gian có thể biết được cơ đốc nhân yêu thương Đức Chúa Trời một cách chân thực à? 분명히 궁금증이 생길 겁니다. Thì chắc chắn họ sẽ nảy sinh cái sự tò mò à? 그리고 무디가 또 이런 말을 했습니다. Và Moody cũng đã nói câu này à? 만약 하나님께서 모든 사람들을 사랑하고 계신다는 사실을 그들에게 믿게 할 수만 있다면 우리는 구름대처럼 천국으로 모여드는 그 영광스러운 모습을 경의에 찬 눈으로 목격하게 될 것입니다. Nếu như mà mọi người có thể cho người khác thấy được rằng Đức Chúa Trời yêu thương tất cả mọi người thì có lẽ rằng chúng ta sẽ chứng kiến cảnh tượng vinh quang đó tụ tập trên thiên đàng như đám mây à? 하나님을 사랑하는 사람이 하나님을 전하게 되고요. Người mà yêu thương Đức Chúa Trời thì truyền giao về Đức Chúa Trời à? 그리고 그 사람을 통해서 하나님의 사랑을 알게 되는 겁니다. Và thông qua người đó mà người ta nhận biết về Đức Chúa Trời à? 우리 세상 사람들은요, 하나님의 사랑을 모르잖아요. Những người thế gian thì không biết đến tình yêu thương của Đức Chúa Trời đúng không ạ? 그러니까 말씀 듣기를 거절합니다. Vì thế nên người ta mới từ chối việc nghe bài giảng à? 교회 오는 것을 싫어하고 Và ghét cái việc đến hội thánh à? 같이 구원받고 천국 가자고 하면은 잘 이해를 못해요. Nếu như mà nói rằng cùng nghe bài giảng và cùng nhau lên thiên đàng thì người ta không hiểu à? 그런데 주님의 사랑을 알게 되면 Nhưng mà nếu như mà người ta biết về tình yêu thương của Đức Chúa Trời rồi à? 그 하나님의 무한한 사랑을 알게 되면 그걸 받아들일 수 있죠. Nếu như mà người đó biết về tình yêu vô hạn của Đức Chúa Trời thì có thể tiếp nhận đúng không ạ? 아니 사랑처럼 좋은 게 어디 있습니까? Đâu có điều gì tốt đẹp hơn tình yêu thương ạ? 우리가 주변 사람들이 나를 사랑해도 참 기분이 좋은데요. Kể cả khi mà được những người xung quanh mà yêu thương thì mình cũng cảm thấy tâm trạng rất là tốt đúng không ạ? 사랑 Rất là thích. 받으면 참 좋잖아요. Khi mà được yêu thương thì thích đúng không ạ? 그런데 하나님께서 나를 사랑하신다. Nhưng mà cái việc rằng Đức Chúa Trời lại yêu thương mình 이것보다도 좋은 건 없습니다. không có điều gì là tốt hơn điều này 그러니까 đâu ạ? 사람들이 몰라서 하나님을 못 믿는 거죠. Nhưng mà vì người ta không biết nên là người ta mới không tin Đức Chúa Trời à? 알면은 Nhưng nếu như mà biết 그 사랑을 거절할 이유가 없어요. thì không có lý do gì mà lại từ chối tình yêu thương đó cả. 사랑만큼 좋은 게 Bởi 없잖아요. vì không có điều gì tốt bằng tình yêu 그래서 thương đúng 우리가 không ạ? 성경을 배우기까지, 전도하기까지는 참 오래 걸리지만은 Mặc dù cho đến cái lúc mà chúng ta có thể truyền giảng được thì mất nhiều thời gian à. 이 성경을 통해서 하나님의 사랑을 알게 되면 Nhưng mà khi mà người đó biết về tình yêu thương của Đức Chúa Trời thông qua sách Kinh Thánh 그 사람은 하나님을 받아들이고 구원받을 수 있게 되는 겁니다. thì người đó có thể tiếp nhận tình yêu thương đó và nhận được sự cứu rỗi à. 사람을 변화시키는 것은 항상 사랑인 것 같아요. 사랑. Điều mà làm thay đổi con người có lẽ luôn là tình yêu thương à. 어떤 책에서 어느 학생이 쓴 글이 있어서 제가 좀 적어왔습니다. Và ở trong một cái cuốn sách này thì có một nội dung bài viết của một học sinh. Thầy xin phép đọc cho mọi người ạ. 제가 좀 읽어드릴게요. Thầy sẽ đọc cho mọi người ạ. 나는 교실보다 복도에서 책상과 의자보다 무릎 꿇고 앉은 날이 많았던 비행 청소년이었다. Tôi là một thiếu niên hư hỏng, luôn quỳ gối ở bên ngoài hành lang nhiều hơn cái thời gian mà ngồi trong bàn học ở trong lớp. 부모님이 별거하신 뒤로 아버지와 함께 살았는데 밤늦게 들어오는 아버지는 내가 어떤 잘못을 저질러도 나무라지 않으셨다.
Sau khi mà bố mẹ ở riêng thì tôi đã sống với bố, và cho dù là tôi có làm sai điều gì đi chăng nữa thì người bố hay về muộn của tôi cũng không có trách mắng được điều gì. 그 결과 나는 더욱 엇나가며 가출을 일삼고 학교도 결석했다. Và bởi điều đó mà tôi lại càng làm điều xấu hơn và đã vắng mặt ở trường học. 어느 날 오랜만에 등교를 했다. Lâu lắm rồi tôi mới lại đi học lại. 조회하러 들어온 담임 선생님은 나를 보고 짧게 말씀하셨다. Sau khi giáo viên chủ nhiệm đi vào để điều tra thì đã nói với tôi một câu ngắn gọn. 니는 복도에 나가 있거래. Con ra ngoài hành lang đi. 경상도 사람인 것 같아요. Có vẻ như là người ở tỉnh quê ạ. 조회를 마친 선생님은 내게 다가와 내가 아닌 2만 원을 내미셨다. Và khi mà giáo viên kết thúc cái việc điều tra xong thì đã đi ra đến lại gần tôi và đưa cho tôi 400.000. 오늘 어머니 생신인 거 아나? Con có biết hôm nay là sinh nhật mẹ con không? 오늘 같은 날 학교를 안 와야지. 뭐하러 왔노? Những ngày như ngày hôm nay thì đáng lẽ ra đến trường làm gì, phải đi gặp mẹ chứ. 이 돈으로 케이크라도 사들고 가봐라. Cầm cái số tiền này mà đi mua bánh kem cho mẹ nha con. 하루 더 결석한다고 크게 달라질 것도 없다, 아이가. Đằng nào thì con vắng mặt thêm buổi nữa ở trường thì cũng không có chuyện gì khác biệt to lớn cả. 학교 다닐 거면 내일부터 온나. Nếu mà định đến trường thì bắt đầu từ mai hãy đến. 대신 내일은 혼날 것 각오하고 오래. Nhưng mà hãy quyết tâm trước là mai đến sẽ bị ăn mắng. 머릿속이 멍했다. Trong đầu tôi lúc đó đã trở nên bối rối. 그 다음 내가 어떤 대답을 했고 선생님이 무슨 말씀을 하셨는지 기억이 나지 않는다. Và sau đó tôi không còn nhớ rằng tôi đã trả lời gì và giáo viên đã nói gì với tôi. 곧장 2만 원을 쥐고 학교를 나와 아무도 없는 곳에서 한참을 울었다. Tôi đã cầm thêm 400.000 chạy ra khỏi trường và đến một nơi không ai biết rồi khóc lóc ở đó. 그로부터 10년 뒤 우리 가족은 다시 한 집에서 행복하게 지내고 있다. Và rồi 10 năm sau gia đình tôi lại sống cùng nhau hạnh phúc. 나는 그날 이후 결석은 물론 지각조차 하지 않았으며 고등학교를 마치고 대학 졸업을 앞두고 있다. Sau đó tôi không hề vắng mặt ở trường và cũng chẳng đi học muộn, và sau đấy tôi cũng đã tốt nghiệp cấp 3 và sắp tốt nghiệp đại học. 이제 곧 취업하면 선생님을 뵈러 갈 것이다. Bây giờ tôi sắp đi xin việc và cũng sẽ đi gặp lại giáo viên chủ nhiệm năm xưa. 당당한 모습으로 찾아뵙고 싶어서다. Tôi rất muốn đem theo một cái hình ảnh dạn dĩ như thế này để đường đường chính chính gặp lại cô. 이게 선생님 사랑이 학생을 변화시켰어요. Tình yêu thương của thầy cô này đã làm thay đổi học sinh này ạ. 물론 이 선생님이 뭐 체벌을 할 수도 있었겠죠? Mặc dù là giáo viên này cũng có thể là xử phạt, đưa ra một cái hình phạt nào đó với học sinh, đúng không ạ? 물론 이제 체벌이 나쁜 게 아닙니다. 체벌도 사랑의 표현 중에 하나잖아요. Mặc dù cái sự xử phạt ở đây nó cũng không phải xấu ạ, bởi vì là đấy cũng là cách biểu hiện của tình yêu thương ạ. 근데 아마 이 체벌로 이 학생이 바뀌지 못할 거라고 생각을 했던 것 같아요. Nhưng có lẽ rằng giáo viên này suy nghĩ rằng bởi cái việc mà sửa phạt thì học sinh này cũng sẽ không thay đổi ạ. 그래서 그 작은 사랑의 표현을 한 겁니다. Vì thế nên là giáo viên này đã bày tỏ một cái tình yêu thương nho nhỏ của mình ạ. 이 한 학생의 인생이 바뀌었잖아요. Nhưng mà bởi điều này bạn đã làm thay đổi cả cuộc đời của học sinh này, đúng không ạ? 사람을 바꾸는 힘은 사랑이거든요. Sức mạnh mà làm thay đổi con người là đến từ tình yêu thương ạ. 우리도 왜 바뀌어 갑니까, 우리가? Tại vì sao chúng ta lại được thay đổi ạ? 하나님의 사랑이 있기 때문에요. Vì là có tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 모든 삶의 원동력은 사랑입니다. 우리 그리스도인에게. Nguồn động lực của mọi điều mà Cơ Đốc nhân chúng ta sống đều là từ tình yêu thương ạ. 우리가 교회를 나오는 것도 사랑이고 Cái 사랑 việc mà chúng 때문이고. ta đến hội thánh cũng là vì yêu thương ạ. 주님 안에서 살아가고 있는 것도 사랑 때문이잖아요. Cái việc mà sống ở trong Chúa cũng là vì tình yêu thương, đúng không ạ? 그리스도의 사랑은 우리 마음을 항상 강권하십니다. Tình yêu thương của Đấng Christ luôn khuyên nài chúng ta. 내가 세상에 있는 좋은 것을 버리고 주님을 따르는 이유도 사랑 때문이죠. Cái việc mà lý do mà việc chúng ta vứt bỏ đi những điều tốt đẹp của thế gian để lấy cái của Chúa cũng là vì tình yêu thương, đúng không ạ? 천국이 왜 아름다울까요? Tại vì sao thiên đàng lại đẹp đẽ ạ?
아름다운 보석이 있어서? Có phải là ở trên thiên đàng có những đá quý đẹp đẽ không ạ? 또 아름다운 자연 환경이 있어서? Hay là tại vì ở trên thiên đàng có những cảnh tự nhiên đẹp ạ? 천국이 아름다운 이유는 사랑이 있기 때문에 그런 거예요. Lý do mà thiên đàng đẹp đẽ đó là bởi vì có tình yêu thương ở đó. 거기는 완전한 사랑이 있습니다. Đó là ở nơi đấy có tình yêu thương trọn vẹn à. 하나님의 온전하신 사랑이 가득한 곳이에요. Thiên đàng là nơi mà tình yêu thương trọn vẹn của Đức Chúa Trời được đầy tràn à. 그러니까 아름답죠. Vì thế nên thiên đàng mới đẹp đẽ đúng không ạ? 사랑이 모든 것을 아름답게 하는 겁니다. Tình yêu thương khiến cho mọi thứ trở nên đẹp đẽ. 그래서 사도 바울도 사도 요한도 주님을 만나기를 원했잖아요. Vì thế nên sứ đồ Giăng hay sứ đồ Phaolô cũng đã khao khát mong muốn 주님- gặp Chúa đúng không ạ? 주님 만나는 날을 고대하며 살았습니다. Họ đã sống vào khao khát trông mong ngày gặp Chúa. 왜냐하면 그 날은 이 나를 사랑하시는 예수 그리스도를 만나는 날이거든요. Bởi vì ngày đó là ngày mà được gặp Đức Chúa Giêsu Christ là đấng mà yêu thương mình à. 예, 나를 죽기까지 사랑하신 그분을 직접 만나는 날. Đó là ngày mà được trực tiếp gặp đấng mà yêu thương mình đến chết à. 그게 얼마나 좋은 날입니까? Đó là ngày tuyệt vời biết bao à. 우리도 주님을 만날 날을 고대해야 됩니다. Chúng ta cũng cần phải trông mong vào ngày mà gặp gỡ Chúa à. 그러니까 천국에 가면 진짜 행복해지는 거예요. Khi mà chúng ta đến thiên đàng thì thực sự lúc đó chúng ta sẽ rất hạnh phúc à. 천국은 부족한 게 없는 곳입니다. Thiên đàng là nơi không hề có thiếu sót gì à. 네. Thiếu thốn gì à. 그렇죠? 완전한 không có. 사랑을 경험할 수 있는 Ở đó 곳입니다. là nơi mà mình có thể trải nghiệm được tình yêu thương trọn vẹn à. 이 고린도전서 13장에 Ở trong Cô-đinh-tô nhất đoạn 13 này à, 이 사랑의 특성들을 이렇게 기록해 놓고 있습니다. có ghi chép những đặc trưng có ghi chép những đặc tính của tình yêu thương à. 네, 4절부터 7절까지는요. 사랑의 아주 구체적인 특성을 나열하고 있죠. Từ câu 4 cho đến câu 7 đang nói một cách rất cụ thể về đặc tính của tình yêu thương à. 예, 하나님은 사랑이시기 때문에 Vì Đức Chúa Trời là tình yêu thương à. 이 말씀들은 하나님에 대해서 설명하고 있는 것이라고 볼 수 있어요. Nên có thể nói rằng đây lời Kinh Thánh này là đang giải thích về tình yêu thương của Đức Chúa Trời à. 그리고 사랑이신 하나님이 육신을 입고 오신 분이 예수 그리스도잖아요. Và Đức Chúa Trời đấng yêu thương chúng ta mặc lấy thể xác và đến trên thế gian này, đấng đó chính là đấng Christ Giêsu đúng không ạ? 그래서 예수님의 모든 인격이 이 사랑장 안에 있는 사랑의 요소들을 갖고 있다라고 말할 수 Nên là có 있습니다. thể nói rằng mọi nhân cách của Đức Chúa Giêsu đều chứa đựng ở trong cái đoạn yêu thương này ạ. 우리 그리스도인들도 예수님을 따라가는 사람들이잖아요. Cơ đốc nhân chúng ta cũng là những người bước đi theo Chúa đúng không ạ? 예, 우리가 마땅히 갖춰야 되는 인격이 이 4절부터 7절까지의 모습이라고 할 수 있습니다. Có thể nói rằng những nhân cách mà cơ đốc nhân chúng ta cần phải mang theo đó là nằm ở trong nội dung từ câu 4 cho đến câu 7 ạ. 그래서 이 말씀대로만 우리가 살 수 있다면은 Nếu như chúng ta chỉ cần có thể sống theo như lời của Chúa này thôi ạ, 아무 문제가 안 일어날 거예요, 그죠? thì sẽ không có bất cứ vấn đề nào xảy ra đúng không ạ? 또 많은 사람을 유익하게 할 수 있을 겁니다. Và sẽ có thể làm hữu ích cho nhiều người ạ. 8절 보시죠. Chúng ta nhìn câu 8 ạ. 사랑은 언제까지든지 떨어지지 아니하나 예언도 패하고 방언도 그치고 지식도 패하리라. Tình yêu thương không bao giờ suy tàn, và các lời tiên tri sẽ hết, ân tứ nói tiếng lạ sẽ ngưng, sự hiểu biết sẽ chấm dứt. 예, 떨어진다는 것은 영원하지 않다는 거예요. Ở đây có nói là không bao giờ suy tàn, tức là nó đời đời ạ. 모든 은사들은 이 땅에 사는 동안에만 필요한 겁니다. Mọi ân tứ thì nó đều cần thiết khi mà mình còn sống ở trên đất này ạ. 이 땅에 우리가 갖고 있는 모든 것은 사실은 수단에 불과하잖아요. Thực tế là mọi cái mà chúng ta đang có ở trên thế gian này nó chỉ được sử dụng làm phương tiện đúng không ạ? 그럼 그 수단으로 무엇을 남겨야 되겠습니까? Vậy thì chúng ta phải sử dụng cái phương tiện đó để đọng lại cái gì đây ạ? 사랑을 남겨야 되는 거예요. Chúng ta cần phải làm đọng lại 왜? 사랑은 영원하기 tình yêu 때문에 thương ạ. 그렇습니다. Bởi vì tình yêu thương thì đời đời ạ. 우리가 주님을 사랑함으로 했던 모든 행동들은 다 남는 거예요. Mọi hành động, mọi hành vi mà chúng ta làm với động cơ là yêu thương Đức Chúa Trời, đó đều đọng lại ạ. 영혼을 귀하게 여기고 사랑하기 때문에 Bởi vì mình quý linh hồn và yêu thương linh hồn ạ. 우리가 복음을 전하지 않습니까? Nên chẳng phải là chúng ta truyền giao tin lành hay sao ạ? 그리고 복음에 참여되죠. Và chúng ta tham dự vào trong tin lành đúng không ạ? 그게 다 남는 겁니다. Đó đều là những cái sẽ còn đọng lại ạ. 사랑은 영원하기 때문에 그렇죠. Vì tình yêu thương thì còn lại đời đời nên mới như vậy đúng không ạ? 모든 것은 수단입니다. Mọi cái nó đều là cái phương tiện thôi ạ. 우린 사랑을 남기기 위해서 애를 써야 돼요. Và chúng ta cần phải gắng sức để có thể làm đọng lại tình yêu thương ạ. 11절입니다.
Câu 11 à? 내가 어렸을 때에는 말하는 것이 어린아이와 같고 깨닫는 것이 어린아이와 같고 생각하는 것이 어린아이와 같다가 장성한 사람이 되어서는 어린아이의 일을 버렸노라. Ở đây có nói rằng đó là khi còn là trẻ con, tôi nói như trẻ con, suy nghĩ như trẻ con, lý luận như trẻ con, nhưng khi đã trưởng thành, tôi bỏ những điều thuộc về trẻ con. 신앙의 성장의 지표가 되는 것도 사랑이죠. Cái một trong những con số về 사랑이죠. 신앙 성장의 지표가 되는 것도 사랑이죠. một trong những cái chỉ số nói về sự trưởng thành ở trong đức tin, đó cũng là thể hiện bằng tình yêu thương à. 어린아이 때는 이 사랑이 적잖아요. Khi mà còn nhỏ thì tình yêu thương ít, đúng không ạ? 신앙이 성장하면서 사랑이 점점 커지게 돼 있죠. Khi mà trưởng thành ở trong đức tin thì dần dần tình yêu thương trong người đó cũng dần trở nên to lớn hơn ạ. 우리가 어릴 때는요, 누가 선물을 주면 선물 자체에 관심이 있습니다. Khi mà mình còn nhỏ, ai đó mà tặng quà cho mình thì mình sẽ chú tâm vào cái món quà đó ạ. 그러니까 누가 선물을 준 거는 별로 중요하지가 않아요. Mình không quan trọng lắm là cái người tặng quà của mình là ai, cho mình là 선물 ai ạ. 자체에 관심이 많기 때문에 그렇습니다. Bởi vì lúc đấy là mình quan tâm nhiều vào cái món quà đó thôi ạ. 그런데 성장하면요, Nhưng khi mà lớn lên rồi ạ, 선물도 좋지만은 trưởng thành rồi ạ, mặc dù là món quà cũng quan trọng ạ, 선물을 준 사람에 대해서 더 큰 마음을 갖게 되죠. nhưng mà mình có cái tấm lòng quan tâm lớn hơn, đặt để vào cái người tặng quà cho mình hơn, đúng không ạ? 우리 신앙이 어릴 때는 Khi mà đức tin của chúng ta còn nhỏ, 여러 가지 은사에 대한 관심이 많습니다. chúng ta có nhiều quan tâm về các ân tứ ạ, 또 혹은 하나님이 주시는 것, hay là quan tâm đến những cái mà Đức Chúa Trời ban cho ạ, 하나님의 축복에 관심이 많죠. quan tâm đến sự chúc phúc của Đức Chúa Trời ạ. 그런데 신앙이 성장할수록 Tuy nhiên khi mà mình càng trưởng thành trong đức tin bao nhiêu 그 ạ, 모든 것을 주신 하나님에 대해서 관심을 갖게 됩니다. thì mình sẽ mang theo sự quan tâm về Đức Chúa Trời là đấng đã ban cho mình những thứ đó ạ. 그리고 하나님이 귀한 분이 되시는 거예요. Và Đức Chúa Trời trở thành đấng quý báu đối với mình ạ. 신앙이 어릴 때는 Khi mà đức tin còn nhỏ ạ, 작은 것을 크게 여기고 thì xem những cái điều nhỏ nhặt là to ạ. 작은 것 때문에 서로 다투는 경우가 있습니다. Và cũng có những cái trường hợp là đem những cái nhỏ nhặt ra để mà cãi nhau ạ. 그런데 신앙이 점점 자라면서 Nhưng khi đức tin càng dần trưởng thành lên ạ, 작은 것보다 정말 더 중요한 게 무엇인지 알게 되죠. thì biết được rằng cái gì mới là cái thực sự quan trọng, đúng không ạ? 형제자매들이 정말 귀하다는 것을 알게 되잖아요. Và biết là anh chị em là những người quý báu biết bao ạ. 교회 안에 여러 가지 문제들이 일어납니다. Ở trong hội thánh thì có nhiều chuyện khác nhau xảy ra. 여러 가지 문제들은 원래 있는 거예요. Nhiều vấn đề là vốn dĩ là nó có rồi ạ. 사람들이 모여 사는 모든 곳에는 Ở mọi nơi mà có con người nhóm lại và sống ạ, 크고 작은 문제들이 있습니다. thì sẽ có những vấn đề to nhỏ khác nhau 교회 ạ. 안에서도 마찬가지예요. Kể cả ở trong hội thánh cũng vậy ạ. 그런데 Tuy nhiên ạ, 사랑은 tình yêu thương, 모든 허물을 덮는다 그랬죠? Chúa đã nói là tình yêu thương khỏa lấp mọi sự, đúng không ạ? 작은 문제들이 분명히 있지만 Mặc dù rõ ràng là có những cái vấn đề nhỏ ạ, 그 문제 때문에 서로 더 큰 문제를 만들지 않습니다. nhưng mà lại không, mình sẽ lúc này sẽ không có đem theo cái vấn đề nhỏ đó để làm thành một cái vấn đề to hơn ạ. 그러니까 사랑이 있는 곳에는 다툼이 없어지는 거예요. Ở nơi nào mà có tình yêu thương thì sự tranh cãi nó sẽ tan biến ạ. 왜 다툼이 있습니까? Vì sao lại có sự tranh cãi ạ? 신앙이 어리기 때문에 그런 거예요. Bởi vì đức tin còn nhỏ nên mới vậy ạ. 사랑이 적기 때문에 그런 겁니다. Vì ít tình yêu thương nên mới vậy ạ. 정말 중요한 거는 형제자매들이잖아요. Cái điều quan trọng nhất ở đây đó là anh chị em còn gì ạ? 형제자매님들의 마음이 상하는 일이 더 중요한 거 아닙니까? Chẳng phải cái việc mà làm cho tổn thương tấm lòng của anh chị em nó là cái vấn đề to lớn hơn, đúng không ạ? 그래서 작은 것 때문에 싸우면 안 돼요. Bởi vậy nên là mình không được cãi nhau chỉ vì những cái vấn đề nhỏ ạ. 작은 문제는 덮어줄 수 있어야 됩니다. Những cái vấn đề nhỏ là những cái mà mình có thể che lại cho nhau ạ. 그게 사랑이잖아요. Cái đó chính là tình yêu thương, đúng không ạ? 성경에서 말하는 사랑이죠. Đây là tình yêu thương được nói đến ở trong Kinh Thánh, đúng không ạ? 우리는요, 신앙이 성장되고 사랑이 점점 커져야 됩니다. Đức tin của chúng ta càng cần phải lớn lên hơn và tình yêu thương trong chúng ta cũng càng cần phải lớn hơn ạ. 하나님께로부터 사랑을 배워야 됩니다. Mình cần phải học được tình yêu thương từ Đức Chúa Trời ạ. 어떻게 하면 사랑을 크게 할 수 있을까요? Làm thế nào để có thể khiến cho tình yêu thương ở trong mình lớn hơn này ạ? 성경을 가까이 하는 거예요. Mình hãy gần với lời Kinh Thánh ạ. 성경은 사랑의 책입니다. Sách Kinh Thánh chính là sách của tình yêu thương ạ. 찬송가에 보면은 Ở trong một bài thánh ca,
주 예수 크신 사랑 늘 말해 주시오. Ở trong đó có một cái bài thánh ca tên là Xin hãy luôn nói cho tôi về tình yêu to lớn của Chúa Giêsu. 평생에 듣던 말씀 또 들려 주시오. Ở trong đó có nói tiếp, có một lời đó chính là hãy lại cho tôi nghe những lời Chúa đã từng hãy lại cho tôi nghe những lời Chúa tôi đã từng nghe cả đời. 사랑에 대한 말씀은요. 듣고 들어도 질리지가 않아요. Lời về tình yêu thương thì cho dù chúng ta nghe đi nghe lại cũng không cảm thấy chán ngấy ạ. 평생 들었는데 또 좀- 듣고 싶다 그러잖아요. Ở đây đã nói là dù nghe cả đời vẫn muốn nghe lại đúng không ạ? 그러지 않습니까? Chẳng phải như vậy sao ạ? 주님의 사랑을 우리가 알수록 Khi mà chúng ta càng nhận biết về tình yêu thương của Đức Chúa Trời, 또 같은 이야기지만 또 들을 때마다 mặc dù cùng là một cái lời nói nhưng mà khi mà chúng ta lại được nghe lại, 마음에 감동이 있고 tấm lòng mình lại có sự cảm động 우리의 마음이 채워지고 và tấm lòng của mình được đầy tràn, 또 được lấp đầy ạ. 주님을 사랑하고자 하는 그런 마음이 올라오게 돼 있습니다. Và nảy sinh dâng trào cái tấm lòng mà yêu thương Chúa lên ạ. 근데 사랑이 식어지면요. Nhưng mà nếu như mà tình yêu thương trở nên nguội lạnh ạ, 그때는 이제 지겨워지는 거예요. lúc này thì bắt đầu lại cảm thấy là chán ngấy ạ. 사랑 고백을 듣고 싶지 않아지는 겁니다. Lúc này không có muốn nghe cái lời bộc bạch về tình yêu thương nữa ạ. 사랑이 식었기 때문에 그러죠. Vì là tình yêu thương trong người này đã nguội lạnh đi đúng không ạ? 우리 이 사랑이 식은 그런 사람들도 있잖아요. Chẳng phải cũng có những người đã nguội lạnh về tình yêu thương của Đức Chúa Trời đúng không ạ? 요한계시록에 보면 7교회 아시아의 7교회 나오죠. Ở trong sách Khải Huyền thì có nói đến 7 hội thánh ở Asia đúng không ạ? 첫 번째 등장하는 교회가 에베소 교회입니다. Hội thánh đầu tiên xuất hiện ở trong này đó chính là hội thánh Epheso ạ. 에베소 교회는 훌륭한 교회예요. Hội thánh Epheso là một hội thánh tuyệt vời ạ. 근데 예수님께서 딱 한 가지 책망하시죠. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu đã trách mắng một điều ở hội thánh này đúng không ạ? 너는 처음 사랑을 버렸구나. Nhưng điều ta trách con ấy là con đã bỏ đi lòng kính mến ban đầu. 가장 중요한 걸 버린 거예요. Họ đã bỏ đi cái điều quan trọng nhất ạ. 사랑이 식어진 겁니다. Tình yêu thương đã nguội lạnh ạ. 그런 문제가 생기는 거죠. Đã có cái vấn đề như vậy xảy ra đúng không ạ? 그리고 마지막 교회는 라오디게아 교회입니다. Và hội thánh cuối cùng được nhắc đến ở trong này đó chính là hội thánh Laodice. 라오디게아 교회는 미지근해졌어요. Hội thánh Laodice đã trở nên hầm hầm ạ. 사랑은요 뜨거운 겁니다. Tình yêu thương thì nóng bỏng ạ. 사랑은 미지근한 것이 아니잖아요, 그죠? Tình yêu thương không phải là cái hầm hầm đúng không ạ? 근데 우리의 모습이 그렇게 될 수 있어요. Nhưng mà hình ảnh của chúng ta cũng có thể trở nên như vậy ạ. 사랑이 식어질 수 있어요. Tình yêu thương có thể trở nên nguội lạnh trong chúng ta. 주님을 향한 사랑이 미지근해질 수 있습니다. Tình yêu thương hướng đến Chúa trong chúng ta có thể trở nên nguội lạnh ạ. 그러면 하나님의 사랑의 메시지가 별로 달갑게 들리지가 않습니다. Nếu vậy thì lúc này mình sẽ không cảm thấy mến mộ khi mà nghe cái mẩu thông điệp về tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 더 이상 나를 움직이지 못하는 거예요. Và lúc này cái điều đó nó không còn làm thay đổi mình được nữa ạ. 우리는 이 사랑을 회복해야 됩니다. Chúng ta cần phải hồi phục cái tình yêu thương này ạ. 그래서 십자가로 돌아가라 이런 책도 있잖아요. Vì thế nên chẳng phải là cũng có cuốn sách mang tên là Hãy quay lại với thập tự giá. 그게 첫사랑을 기억하라 이런 뜻이죠. Cái này có nghĩa là hãy nhớ lại lòng kính mến ban đầu ạ. 신앙의 회복은요. 십자가로부터 시작이 되는 겁니다. Sự hồi phục của đức tin là bắt đầu lại từ thập tự giá. 주님이 나를 얼마나 사랑하시는지 그걸 확인하는 것으로부터 từ cái 시작이 việc 되는 겁니다. mà mình xác nhận rằng Chúa yêu thương mình biết bao ạ. 그래서 성경을 가까이 하면 Và nếu như mà mình gần gũi với Kinh Thánh ạ, 하나님의 사랑을 더 알 수 있잖아요. thì mình có thể biết thêm về tình yêu thương của Đức Chúa Trời đúng không ạ? 그러니까 이 사랑이 커지는 거예요. Bởi vậy nên tình yêu thương mới được càng mở rộng và to lớn hơn trong mình ạ. 하나님은 아가페 사랑의 하나님이시죠. Đức Chúa Trời là Đức Chúa Trời của tình yêu thương agape đúng không ạ? 헬라어로 사랑이라는 단어는 네 가지 단어가 있습니다. Ở trong tiếng Hy Lạp ạ, đúng không? Trong tiếng Hy Lạp ạ, thì tình yêu thương có 4 cái từ để miêu tả về tình yêu thương ạ. 에로스라는 것은 남녀 간의 사랑을 의미하고요. Cái từ eros có nghĩa là chỉ về tình yêu thương giữa nam nữ ạ. 스트로게라고 하는 사랑은 부모와 자식 간의 사랑을 의미합니다. Còn cái từ là storoke có nghĩa là chỉ về tình yêu giữa ba mẹ và con cái ạ. 필리아라고 하는 사랑은 친구 간의 우정을 말하는 거예요. Và từ philia ở đây có nghĩa là cái tình bạn, tình bạn à. 그리고 아가페 사랑은
하나님이 우리에게 주신 무조건적인 사랑을 뜻하는 단어입니다. Agape ở đây chính là chỉ về tình yêu thương vô điều kiện mà Đức Chúa Trời ban cho chúng ta. 네, C.S. 루이스는 사랑에 대해서 이렇게 말했는데요. C.S. Lewis thì có nói như thế này về tình yêu thương ạ. 네, 인간은 남녀의 사랑 에로스로 태어나서 Con người được sinh ra bởi tình yêu Eros của nam và nữ, 부모와 자식 간의 사랑 스트로게로 양육되고 được dưỡng dục bởi tình yêu Storge của bà mẹ 친구들 간의 사랑 필리아로 성장한다. và được trưởng thành bởi tình yêu Philia của bạn bè 그리고 하나님의 사랑 아가페로 완성되는 것이다. và được hoàn tất bởi tình yêu vẹn toàn Agape của Đức Chúa Trời. 하나님은요 아가페 하나님이시에요. Đức Chúa Trời là Đức Chúa Trời của Agape ạ. 무조건적인 사랑을 말하는 겁니다. Tức là chỉ về cái tình yêu thương vô điều kiện ạ. 부모의 모습 속에서 하나님의 사랑을 볼 수 있잖아요. Mình cũng có thể thấy được cái hình ảnh 부모님 모습에서. 부모의 모습 속에서 하나님의 사랑을 발견할 수 있습니다. Chúng ta cũng có thể phát hiện được về tình yêu thương của Đức Chúa Trời trong hình ảnh của ba mẹ. 그 무조건 Đó 사랑이잖아요. là tình yêu thương vô điều kiện đúng không ạ? 자녀이기 때문에 사랑하는 거예요. Bởi vì là con cái nên là ba mẹ yêu thương ạ. 자녀가 말을 잘 듣든 안 듣든 Dù con cái có nghe lời hay không nghe lời ạ. 때로는 많은 문제가 있는 그런 자녀들도 있지 Đôi 않습니까? lúc cũng có những người con cái là gây ra nhiều vấn đề đúng không ạ? 부모의 마음을 아프게 하는 자녀도 있고 Cũng có những người con làm đau lòng ba mẹ ạ. 부모를 싫어하고 미워하는 그런 자녀들도 Cũng có những 있습니다. người con mà ghét bỏ và không thích ba mẹ ạ. 그러나 부모는 자녀를 버리지 않죠. Nhưng mà dù vậy ba mẹ cũng không bỏ đi con đúng không ạ? 조건이 없습니다. 부모가 자녀를 사랑하는 것은 조건이 없어요. Cái việc mà ba mẹ yêu thương con cái thì không có đòi hỏi điều kiện ạ. 그 모습은 하나님의 사랑의 모습이거든요. Đó chính là hình ảnh về tình yêu thương của Đức Chúa Trời đấy ạ. 하나님은 우리를 무조건 사랑하시는 거예요. Đức Chúa Trời yêu thương chúng ta một cách vô điều kiện ạ. 또 끝까지 사랑하십니다. Và Ngài yêu thương chúng ta đến cùng ạ. 버리지 않으셔요. Ngài không vứt bỏ chúng ta. 하나님의 사랑은 변함이 없습니다. Tình yêu thương của Đức Chúa Trời thì không biến đổi ạ. 죽을 때까지 사랑하시는 거예요. Ngài yêu thương chúng ta đến chết ạ. 일방적으로 사랑하시는 겁니다. Ngài yêu thương chúng ta đơn phương từ một phía ạ. 사랑은 오래 참고잖아요. Tình yêu thương thì nhẫn nhịn, nhẫn nhục đúng không ạ? 하나님은 끝까지 참으셔요. Đức Chúa Trời chịu đựng đến cùng ạ. 유다가 자신을 팔 것을 아셨습니다. 예수님. Đức Chúa Giêsu đã biết là Juda sẽ bán mình ạ. 예. 이미 유다에게는 기대할 게 없어요. Chúa đã không có trông đợi gì ở Juda. 끝까지 사랑해봐야 유다는 배신하고 끝납니다. Có yêu thương đến cùng thì rồi Juda cũng vẫn cứ phản bội thôi ạ. 예수님은 모든 걸 다 아시잖아요. Đức Chúa Giêsu là đấng biết hết mọi việc đúng không ạ? 그런데 예수님 어떻게 하셨습니까? Tuy nhiên Đức Chúa Giêsu đã làm như thế nào 그 đấy ạ? 유다를 끝까지 사랑하셨어요. Đức Chúa Giêsu vẫn yêu thương Juda đó đến cùng ạ. 유다가요 돈꾀를 맡았습니다. Juda thì đã đảm nhận quản lý túi tiền ạ. 회비를 관리했던 것 같아요. Có vẻ như là Juda đã quản lý cái hội phí ạ. 뭐 예수님과 제자들도 이제 그 음식도 사 먹어야 되고 Vì Đức Chúa 그렇잖아요. Giêsu cùng với các môn đồ cũng phải mua đồ ăn để ăn đúng không ạ? 근데 유다는 그 맡은 돈꾀에서 일부를 훔쳐가기도 했거든요. Nhưng mà Juda thậm chí cũng đã lấy trộm một phần tiền ở trong cái túi tiền đó ạ. 근데 예수님 그걸 다 아셨어요. Đức Chúa Giêsu đã biết hết điều này ạ. 유다에게는 기대할 게 없는 거예요. Tức không có cái gì để mà trông đợi vào Juda ạ. 쫓아내도 돼요, 사실은. Thực tế là Đức Chúa Giêsu đuổi Juda đi cũng được ạ. 어차피 지옥 갈 사람이에요. Bởi vì đằng nào đó cũng là người đi xuống địa ngục ạ. 근데 예수님은 오래 참으셨습니다. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu vẫn chờ đợi lâu dài. 오래 참는다는 건 끝까지 참았다는 거예요. Chờ đợi lâu dài tức là chờ đợi đến cùng ạ. 사랑이라는 것은 주는 겁니다. Cái được gọi là tình yêu thương đó chính là sự trao đi, ban đi ạ. 돌려받을 생각하면 안 됩니다. Không được nghĩ là mình sẽ phải nhận lại ạ. 예수님은 아가페 사랑을 하신 거예요. Đức Chúa Giêsu đã yêu thương một tình yêu agape ạ. 네, 조건이 없는 겁니다. Là tình yêu vô điều kiện ạ. 물론 이 사랑을 돌려주면 훨씬 더 힘이 나겠죠. Đương nhiên khi mà mình được nhận lại tình yêu thương này, được báo đáp lại, được đáp trả lại tình yêu thương thì mình sẽ càng có sức hơn đúng không ạ? 예, 예수님이 다른 제자들을 보고 변화되는 모습과 또 주님을 사랑하는 그런 모습들을 보고 Khi mà 정말 힘이 나셨겠죠. Khi mà Đức Chúa Giêsu thấy cái hình ảnh các môn đồ mà thay đổi và thấy được cái hình ảnh mà họ yêu thương Chúa thì có lẽ rằng Chúa cũng đã được tiếp thêm sức đúng không ạ? 그런데 그런 제자들만 사랑하신 건 아닙니다. Nhưng mà không phải là Chúa chỉ yêu thương những môn đồ như vậy ạ. 유다도 사랑하신 거예요. Kể cả Juda, Chúa cũng đã yêu thương ạ.
그게 하나님 사랑의 특징이에요. Và đó là đặc trưng về tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 우리가 닮아가야 되는 하나님의 사랑의 모습입니다. Đó chính là hình ảnh về tình yêu thương mà chúng ta cần phải trở nên giống với Chúa ạ. 하나님의 사랑은 무한하신 사랑이죠. Tình yêu thương của Chúa là tình yêu thương vô hạn đúng không ạ? 이 성경에 보면 하나님의 사랑을 무궁하다 이렇게 Ở trong 말씀하셨어요. sách Kinh Thánh thì đã nói rằng tình yêu thương của Đức Chúa Trời là tình yêu thương vô hạn ạ. 무한합니다. Vô hạn ạ. 바다보다 깊은 하나님의 사랑입니다. Tình yêu thương của Đức Chúa Trời là tình yêu thương sâu hơn đáy biển ạ. 찬송가에 그런 찬송이 있잖아요. Chẳng phải có bài thánh ca như vậy hay sao ạ? 우리 주 넓은 큰 은혜는 저 넓은 바다보다 깊다. Ân điển rộng lớn bao la của Chúa rộng hơn biển bao la ngoài kia, biển khơi bao la ngoài kia. 하늘보다 높고요. Tình yêu thương của Chúa cao hơn bầu trời, 우주보다 넓습니다. rộng hơn vũ trụ. 네. 하나님의 사랑이에요. Đó là tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 우리 하나님의 사랑을 얼마나 알 수 있을까요? Chúng ta có thể biết được bao nhiêu về tình yêu thương của Đức Chúa Trời đây ạ? 나는 하나님의 사랑을 얼마나 경험했습니까? Mình đã được trải nghiệm bao nhiêu về tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ? 콜럼부스가 신대륙을 발견했습니다. Columbus là người đã phát hiện ra 신대륙. đại lục ạ. Một đại lục ạ. 아메리카 대륙을 발견했습니다. Người này đã phát hiện ra một đại lục mới và đại lục này chính là đại lục Mỹ ạ. 아메리카 대륙이 얼마나 큽니까? Đại lục Mỹ là một cái đại lục lớn như thế nào ạ? 거기에는 얼마나 많은 금과 은과 보석들이 있습니까? Ở tại đó thì có biết bao nhiêu đá quý, vàng và bạc ạ? 얼마나 많은 산림들이 있고 강과 호수가 있습니까? Ở đấy thì có biết bao nhiêu rừng rậm, hồ nước và suối nước đấy ạ? 예, 콜럼부스는 아마 조금밖에 알지 못하고 죽었을 겁니다. Nhưng mà có lẽ rằng Columbus mới chỉ biết được một chút và lại chết rồi ạ. 마치 우리 하나님의 사랑이 그와 같은 거예요. Tình yêu thương của Đức Chúa Trời đối với chúng ta cũng giống như vậy ạ. 하나님의 사랑은 이 바다와도 같습니다. Tình yêu thương của Đức Chúa Trời giống như biển bao la. 이 사람들이 바다에 대해 잘 모르잖아요. Con người ta thì không biết rõ mấy về biển đúng không ạ? 바다의 가장 깊은 바다가요. 11,000m. 죄송합니다. 맞아요. 11km. Và cái nơi mà sâu nhất ở dưới biển đó chính là 11 km ạ. 그 바다가요. 그렇게 깊지가 않아요. 11km가 가장 깊은 곳이에요. Cái nơi sâu nhất ở đây là có cái độ sâu là 11 km ạ. 근데 사람들이 바다에 대해서 아는 우리가 사람이 바다에 대해서 연구한 그 내용은 바다의 10%도 모른다 이럽니다. Nhưng mà người ta nói rằng những gì mà người ta đang nghiên cứu về đại dương bao la kia cũng chỉ mới biết được 10% mà thôi ạ. 모르는 게 많은 거예요. Tức là có nhiều cái mà con người vẫn không biết ạ. 하나님의 사랑도 마찬가지입니다. Đối với tình yêu thương của Đức Chúa Trời cũng tương tự như vậy ạ. 우리는 계속 하나님의 사랑을 알아가고 경험해 가야 되거든요. Chúng ta liên tục phải nhận biết và trải nghiệm về tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 우리가 하나님의 사랑을 다 몰라요. Chúng ta thì không biết hết về tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 얼마나 작은 부분만 우리가 아는지 Chúng ta mới 모릅니다. chỉ biết được một phần rất nhỏ biết bao ạ. 그러지 않겠어요? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 그러니까 우리는 더 많은 하나님의 사랑을 경험할 수 있습니다. Nên là chúng ta có thể được trải nghiệm nhiều hơn nữa về tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 사랑은 앞으로도 계속 우리 마음을 감동시키고 Tình yêu thương của Đức Chúa Trời sau này cũng sẽ liên tục làm cảm động tấm lòng của chúng 우리를 ta 계속 변화시켜 가실 거예요. và sẽ liên tục làm cho chúng ta được thay đổi ạ. 무한하신 하나님의 사랑입니다. Tình yêu thương này là tình yêu thương vô hạn của Đức Chúa Trời ạ. 이 세상에 사람들이 얼마나 많습니까? Ở trên thế gian này có biết bao nhiêu người ạ? 80억이에요, 80억. Dân số trên thế giới là 8 tỷ người ạ. 그 중에는 정말 특이한 사람 많을 겁니다. Trong số đó thì có lẽ cũng có nhiều người đặc biệt ạ. 못된 사람도 많겠죠. Cũng có nhiều người xấu đúng không ạ? 많은 죄를 지은 죄인들도 있을 겁니다. Có lẽ rằng cũng có nhiều tội nhân phạm những tội rất ác ạ. 하나님의 사랑은요, 그 모든 사람들을 다 한 사람도 빠짐없이 사랑하시죠? Nhưng mà tình yêu thương của Đức Chúa Trời là tình yêu thương mà yêu thương tất cả không sót một ai ạ. 우리도 여러 사람들을 만나잖아요. Chúng ta thì cũng gặp nhiều người khác nhau đúng không ạ? 뭐 점잖은 사람도 있지만 Cũng có những người là 신사적인 사람도 있지만 cũng có những cái người mà xem bói ạ. 사나운 사람도 있는 겁니다. Cũng có những cái người mà dữ tợn ạ. 배운 사람도 있고 못 배운 사람도 Cũng có 있고 những người có học, có người không thì không được học ạ. 특이한 사람도 있고요. Cũng có những người đặc biệt ạ. 여러 사람들이 있습니다. Có nhiều kiểu người khác nhau ạ. 네. 우리도 하나님의 사랑을 닮아야 돼요. Nhưng mà chúng ta cũng cần phải trở nên giống với tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ.
사랑이 점점 넓어져야 됩니다. Tình yêu thương trong mình cần phải càng được mở rộng hơn à? 나랑 마음이 잘 통하는 사람, 그 사람만 사랑하는 것이 Không 아니고요. phải là mình chỉ yêu thương những cái người mà hợp với tấm lòng mình à? 더 많은 사람들에게 사랑을 줘야 됩니다. Mà mình phải trao đi tình yêu thương của mình hơn nữa cho nhiều người à? 그게 하나님을 닮아가는 길이잖아요. Đó chính là con đường để trở nên giống với Chúa à? 그게 하나님의 사랑을 배우는 거예요. Đó chính là cái việc mà học về tình yêu thương của Chúa à? 넓혀보세요. Mình hãy mở rộng nó ra. 내가 사랑할 수 있는 사랑하는 대상들을 넓혀보십시오. Mình hãy thử mở rộng cái đối tượng mà mình có thể yêu thương ra xem ạ. 야베스가 내 지경을 넓혀달라고 기도했잖아요. Chẳng phải là Gia-bên thì đã cầu nguyện để xin mở rộng phạm vi lãnh thổ của mình đúng không ạ? 그러니까 Bờ cõi của mình ạ. 야베스가 축복받았지 않습니까? Vì thế nên chẳng phải là Gia-bên đã được chúc phước hay sao ạ? 우리도 넓어져야 돼요. Chúng ta cũng cần phải được mở rộng ra. 성경을 아는 지식이 넓어지고 Cái tri thức về kinh thánh của chúng ta cũng phải được mở rộng ra. 하나님의 사랑을 아는 것도 넓어지고 Cái 우리가 하나님의 사랑을 아는 지식도 넓어지고 kể cả cái tri thức nhận biết về tình yêu thương của Đức Chúa Trời của trong chúng ta cũng cần phải được mở rộng ra. 하나님의 사랑을 경험한 경험도 넓어지고 Kể cả cái trải nghiệm về tình yêu thương của Đức Chúa Trời trong chúng ta cũng cần phải được mở rộng ra. 우리의 사랑의 넓이도 넓어져야 됩니다. Và độ rộng trong tình yêu thương của chúng ta cũng cần phải được mở rộng ra. 하나님 무한하신 사랑이니까. Bởi vì Đức Chúa Trời là đấng có tình yêu thương vô hạn ạ. 그리고 하나님의 사랑은요 먼저 주신 Và 사랑이잖아요. tình yêu thương của Đức Chúa Trời là tình yêu thương trao đi trước đúng không ạ? 우리가 사랑함은 그가 먼저 우리를 사랑하심이니라. Chúng ta yêu thương Ngài vì Ngài đã yêu thương chúng ta trước đúng không ạ? 우리가 주님을 사랑합니다. Chúng ta thì yêu thương Chúa à? 하나님이 나를 먼저 사랑해 주셨기 때문에 그런 거예요. Vì là Đức Chúa Trời đã yêu thương chúng ta trước nên là mới vậy ạ. 보통 일반적으로 사람들은 사랑받기를 기다립니다. Bình thường thì con người ta thích và trông đợi là nhận được tình yêu thương trước 그래서 đã. 나에게 친절을 베푼 사람들에게 보답하기를 원하죠. Nên là mong muốn báo đáp lại những cái người mà đối xử với mình một cách thiện cảm, thân thiện à. 근데 성경에서는 Nhưng mà- 하나님의 사랑은 Nhưng mà Kinh Thánh có nói về tình yêu thương của Đức Chúa Trời như này ạ. 먼저 주는 Tình 사랑이거든요. yêu thương của Đức Chúa Trời là tình yêu thương trao đi trước ạ. 로마서 한번 찾아보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Roma. 고린도전서 앞에 로마서 Trước sách Cô-rin-tô nhất là sách Roma. 로마서 12장입니다. Roma đoạn 12 ạ. 로마서 12장 Roma đoạn 12 ạ. 10절 보시죠. Câu 10 ạ. Câu 10 ạ. 형제를 사랑하여 우애하고 존경하기를 서로 먼저 하며 10절. Hãy yêu 10. thương 10절. Hãy yêu thương nhau thân thiết như anh em. Hãy hết lòng kính nhường nhau. 예, 여기 어떻게 하라고 했습니까? Ở đây có nói là gì đây ạ? 먼저 하라고 그랬죠. Ở đây có nói rằng là như Kinh Thánh tiếng Hàn thì có nói là nhưng trước hết ạ. 예, 서로 먼저 하라고 그랬죠. Tức là hãy trước hết ạ. 어떤 사람이 천국에 대한 그림, 지옥에 대한 그림을 그렸는데 Có người thì vẽ một bức tranh về thiên đàng ạ. 이 천국과 지옥은요, 이 숟가락이 아주 긴 숟가락, 젓가락도 긴 젓가락을 쓴다고 하더라고요. Thấy bảo là ở trên 숟가락, 젓가락이 아주 길어요. 천국과 지옥에서. ở tại thiên đàng và địa ngục thì có sử dụng một cái đũa và một cái thìa rất là dài ạ. 지옥에 가보니까 사람들이 다 말라 있어요. Ở địa ngục thì thấy cái hình ảnh là những cái người ở đó thì gầy trơ xương ạ. 밥을 못 먹어요. Bởi vì không được ăn ạ. 다 이 긴 젓가락으로 이렇게 먹으려고 하니까 안 됩니다. 안 Bởi vì 들어갑니다. là ai cũng cố lấy cái đũa cái thìa của mình để xúc cho vào miệng của mình ạ nên không ăn được ạ. 천국에 가보니까 Nhưng mà lên thiên đàng thì thấy ạ, 다들 살이 이렇게 포동포동한 거예요. ai cũng da dẻ hồng hào và có nhiều mập mạp ạ. 보니까 이 젓가락을 서로 먹여줍니다. Và thấy mới biết là họ dùng cái đũa dài, dùng cái thìa dài đó để múc cho nhau ăn à, bón cho nhau ăn à. 그렇게 묘사한 사람이 있더라고요. Có người miêu tả như vậy đấy ạ. 그러니까 천국은 사랑이 넘치는 곳이고 Tức là thiên đàng là nơi đầy tràn tình yêu thương ạ. 지옥은 사랑이 없는 곳입니다. Địa ngục là nơi không có tình yêu thương ạ. 지옥은 이기적인 곳이고 Địa ngục là nơi ích kỷ ạ, 자비가 없는 là 곳이잖아요. nơi không có sự từ bi đúng không ạ? 완전히 천국과 반대입니다. Là nơi hoàn toàn khác biệt với lại thiên đàng ạ. 사랑이라는 것은 먼저 하는 겁니다. 먼저.
Tình yêu thương là trao đi trước à? 그래서 사랑을 베풀 기회가 있다면 Vì thế nên nếu như mà có cơ hội để mình có thể trao đi tình yêu thương à, 기다리지 마세요. thì mình đừng có chờ đợi à, 먼저 하세요. mình đừng chần chừ mà mình hãy yêu thương trước đi à, 먼저 인사하세요. mình hãy chào hỏi trước đi à, 먼저 용서를 구하세요. mình hãy tìm cầu sự, mình hãy cầu xin sự tha thứ trước đi à, 또 맛있는 거 있으면 나눠주세요. và có cái gì ngon thì mình hãy chia ra. 좋은 거 있으면 나눠주세요. Nếu như có cái gì tốt thì mình hãy chia ra. 먼저 하는 겁니다. Mình hãy làm trước ạ. 여기 형제를 사랑하여. Ở đây có nói rằng là yêu thương anh em ạ. 서로 우애하고 존경하기를 서로 먼저 하라. Ở đây có nói rằng là trước hết hãy hết lòng kính nhường nhau nữa ạ. 사랑하기 Yêu thương và 때문에 kính nhường. 사랑하기 때문에 우애하고 존경하는 겁니다. Vì yêu thương nên có thể thấu hiểu và kính nhường nhau ạ. 이 우애라는 것은 친밀하고 친절하다는 뜻을 갖고 있거든요. Cái từ hết lòng ở đây là chỉ về cái sự thân thiết, thân mật ạ. Phía đằng sau có nó cái từ thân thiết ở đây là nói về cái sự thân mật, gần gũi ạ. 그리고 존경하다는 건 예의를 갖추고 Còn lòng kính nhường nhau ở đây là chỉ về cái sự lễ phép ạ. 서로 높이는 거잖아요. Tôn trọng nhau đúng không ạ? 이 사랑의 특징입니다. Đây là đặc trưng của tình yêu thương ạ. 자, 우리가요. 이 형제자매들 존댓말 쓰셔야 됩니다. Chúng ta phải sử dụng kính ngữ với các anh chị em ạ. 우리 예전에는 형제님, 자매님 이것도 잘 안 했었잖아요. 그죠? Trước đây thì 과거에는? chúng ta không, ngày trước chúng ta không hay gọi cái danh xưng là anh chị em đúng không ạ? Người anh em, người chị em. 베트남 호칭은 이제 아냄, GM 많으니까 Vì 익숙하잖아요. 그죠? vì ở Việt Nam thì hay sử dụng cái cách xưng hô là anh em hay là chị em đúng không ạ? 근데 우리 지금은 이제 형제님, 자매님 호칭 다 쓰시잖아요. Nhưng mà bây giờ thì anh chị em chúng ta đều sử dụng cái danh xưng là người anh em và người chị em đúng không ạ? 네, 그게 좋은 겁니다. Cái đó là tốt ạ. 그게 이 조금 딱딱해 보일 수 있지만 Mặc dù nghe có vẻ như nó hơi cứng nhắc ạ. 사랑은요, 이 존경하는 마음이 들어가야 돼요. Nhưng mà tình yêu thương thì phải có cả cái tấm lòng kính trọng nhau ạ. 이 친밀하다고 좋은 게 아닙니다. Không phải là cứ thân mật, thân thiết là tốt đâu ạ. 이 청교도들이 한 유명한 말 중에 Một trong những cái câu nói nổi tiếng của những người theo Anh giáo ạ. 친밀함은 격렬하게 만든다 이런 말이 있거든요. 그죠? Sự thân mật thì sẽ khiến cho con người ta trở nên 함부로 행하고. đối xử một cách bừa bãi với lại đối phương ạ. 예. 그래서 우리 존댓말 쓰기 하셔야 됩니다. Vì thế nên anh chị em của chúng ta phải sử dụng kính ngữ với nhau ạ. 자매라고 하지 마시고 Đừng có gọi là chị em ạ, 자매님 하셔야 돼요. mà gọi là người chị em ạ. 형제라고 하지 마시고 Đừng gọi là anh, 형제님 하셔야 돼요. mà gọi là người anh em ạ. 자매 밥 먹었어? Em ăn chưa, chị ăn chưa? Chúng ta đừng có gọi như vậy ạ. 자매 밥 먹었어? 그 좀 친밀해 보입니까? Nghe vậy có cảm thấy thân mật không ạ? 물론 이제 둘이 있을 때는 Đương nhiên khi mà có hai người với nhau không ạ? 뭐 그렇게 편하게도 할 수 있겠죠. Thì có thể gọi một cách thoải mái như vậy ạ. 그런데 여럿이 같이 있을 때는 Nhưng mà khi mà có nhiều người ạ, 다른 사람들의 생각도 다르거든요. suy nghĩ của người khác có thể khác với mình ạ. 그래서 교회 안에서는 Bởi vậy nên là khi mà ở trong hội thánh ạ, 서로 존댓말을 써주고 chúng ta phải sử dụng kính ngữ với nhau ạ. 예, 그런 게 좋은 거예요. Như vậy thì tốt ạ. 말과 행동은요 연결돼 있습니다. Giữa lời nói với hành động thì có liên kết với nhau ạ. 일단 말이 편하면 행동이 편해집니다. Mình mà lời nói mà mình dễ dãi thì hành động của mình cũng dễ dãi ạ. 그래서 말을 어렵게 하면 행동도 어렵게 되는 거예요. Nếu như mà mình nói một cách lễ phép thì cái hành động của mình nó cũng lễ phép theo ạ. 실수가 적어지는 겁니다. Và như vậy thì sẽ giảm thiểu cái sự sai sót ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 사랑입니다. 그런 것들이. Những cái đó cũng đều là bao hàm 또 trong tình yêu thương ạ. 주님도 우리를 존중하시잖아요. Chúa cũng tôn trọng chúng ta đúng không ạ? 귀하게 여기시잖아요. Ngài xem chúng ta là quý báu ạ. 쉽게 여기시는 게 아닙니다. Chứ không phải là Ngài xem chúng ta một cách dễ dãi ạ. 예, 그래서 말부터 우리가 귀하게 하는 것이 필요합니다. Bởi vậy nên là từ lời nói chúng ta cũng cần phải trở nên xem trọng một cách quý giá hơn ạ. 그리고 신명기 5장을 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Phục truyền Luật Lệ Ký đoạn 5 ạ.
신명기 Phục truyền luật lệ ký 5장입니다. đoạn 5 à? 신명기 5장 Phục truyền luật lệ ký đoạn 5 à? 9절 Câu 9 à? 그것들에게 절하지 말며 그것들을 섬기지 말라. 나 여호와 너의 하나님은 질투하는 하나님인즉 나를 미워하는 자의 죄를 갚되 아비로부터 아들에게로 3대까지 이르게 하거니와. Con không được quỳ lạy trước các hình tượng đó hay phụng thờ chúng, vì ta là Đức Giê-hô-va, Đức Chúa Trời của con là Đức Chúa Trời kỵ tà. Đối với những kẻ ghét ta, ta sẽ vì tội đó của tổ tiên mà trừng phạt con cháu họ đến 3-4 thế hệ. 하나님은요 질투하시는 하나님이시다라고 말씀하십니다. Kinh Thánh đã nói Đức Chúa Trời là Đức Chúa Trời ghen à? 예, 하나님은요 하나님의 사랑은 독점하는 사랑이에요. Tình yêu thương của Đức Chúa Trời là tình yêu thương độc chiếm à? 질투하시는 하나님. Đức Chúa Trời có lòng ghen à? 이게 인간적인 어떤 죄성에서 나오는 질투가 아닙니다. Ở đây không phải là lòng ghen mà xuất phát từ một cái bản tính tội lỗi nào đó của con người đâu ạ. 거룩한 질투죠. 거룩한. Mà đây là cái đây là cái lòng ghen thánh khiết à? 그리고 우리들을 위한 질투십니다. Và đây là lòng ghen vì chúng ta. 사랑은 분산될 수가 없는 거예요. Tình yêu thương thì không thể nào mà phân tán đi được ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 한 남자가 두 여자 사랑할 수 없습니다. Một người nam thì không thể nào mà yêu thương cả hai người nữ được ạ. 문제가 생겨요. Như vậy thì sẽ phát sinh vấn đề à? 왜냐면 이게 똑같이 줄 수가 없어요. Vì không thể nào mà trao đi tình yêu thương cho cả hai người giống hệt nhau được ạ. 한 여자가 두 남자를 사랑하기 어렵습니다. Khó để mà một người phụ nữ có thể yêu thương hai người đàn ông ạ. 그 사랑은 독점을 원하잖아요. Tình yêu thương thì mong muốn là độc chiếm ạ. 그래서 그러면 그런 문제가 있으면 Khi mà có những vấn đề như vậy ạ, 이제 시기와 질투가 이제 생기게 되죠. nó sẽ nảy sinh cái sự ganh tị và lòng ghen, đúng không ạ? 사랑은 독점을 원하는 거예요. Tình yêu thương thì mong muốn sự độc chiếm ạ. 그건 당연한 겁니다. Đó là điều đương nhiên ạ. 우리가 하나님을 더욱 하나님 사랑하는 사랑을 크게 만들기 위해서는 Để cho chúng ta có thể làm lớn hơn cái lòng yêu thương Đức Chúa Trời ở trong mình ạ, 우리 안에 우상이 없어야 되는 거예요. thì chúng ta phải loại bỏ những cái hình tượng ở trong tấm lòng của mình ạ. 우상은 Thần tượng ạ. 하나님보다 더 사랑하는 것이잖아요. Thần tượng là những cái mà mình yêu thương hơn Đức Chúa Trời ạ. 사무엘상 2장입니다. Chúng ta cùng mở sang sách Samuel 사무엘상 nhất 2장 đoạn 2 ạ. (29절입니다) Câu 29 ạ. 사무엘상 2장 29절 Samuel nhất đoạn 2 câu 29 ạ. 너희는 어찌하여 내가 나의 처소에서 명한 나의 제물과 예물을 밟으며 내 아들들을 나보다 더 중히 여겨 내 백성 이스라엘에 드리는 가장 좋은 것으로 스스로 살찌게 하느냐. Tại sao các ngươi coi thường những sinh tế và lễ vật mà ta đã truyền dâng lên cho ta mãi mãi? Ngươi coi trọng các con trai ngươi hơn ta, và các ngươi nuôi mình béo mập bằng những lễ vật tốt nhất của Israel, con dân ta. 예. 이것은 엘리에 대한 말씀입니다. Đây là lời nói dành cho Heli ạ. 예. 엘리는 하나님의 사람이었는데 Heli là người của Đức Chúa Trời ạ. 우상이 있었어요. Nhưng mà trong lòng ông lại có thần tượng ạ. 하나님보다 더 아들들을 중요하게 여겼습니다. Ông đã xem các con trai của mình quan trọng hơn Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 이것을 하나님이 책망하신 거예요. Vì thế nên Đức Chúa Trời đã trách mắng điều này ạ. 왜냐하면 하나님의 사랑은 독점이에요. 독점. Vì tình yêu thương của Đức Chúa Trời là độc chiếm ạ. 하나님 독점을 원하셔요. Đức Chúa Trời mong muốn sự độc chiếm ạ. 하나님만 바라보길 원하셔요. Đức Chúa Trời mong muốn là chỉ có nhìn vào Đức Chúa Trời thôi ạ. 그래서 우리 안에 이제 우상이 있으면 Vì thế nên nếu như mà trong lòng của chúng ta có những thần tượng 그 ạ, 마음이 이제 나뉘어지거든요. thì tấm lòng của chúng ta nó sẽ bị phân chia ra, phân tán 그래서 ra. 예수님께서 너희가 하나님과 재물을
겸하여 섬기지 못하느니라 말씀하셨잖아요. Nên là ở trong sách Kinh Thánh có nói rằng là đừng có thờ thần tượng và yêu mến Đức Chúa Trời, cùng đừng đồng cả hai cái để trong lòng ạ. 사랑이 커지려면요. Để tình yêu thương có thể to lớn hơn ạ, 하나님만 바라봐야 됩니다. thì phải chỉ có thể nhìn vào Đức Chúa Trời mà thôi ạ. 우상이 생기면 Nếu như mà có thần tượng ạ, 네, 마음이 분산됩니다. thì tấm lòng sẽ bị phân ly ạ, phân tán ạ. 사랑이 커지는 게 아니고요. Chứ không phải là tình yêu thương trở nên to hơn đâu ạ, 사랑이 없어지는 거예요. mà là tình yêu thương biến mất ạ. 네, 사랑이 약해집니다. Tình yêu thương sẽ trở nên yếu đi ạ. 그래서 이 네, 우상을 없애고 Bởi vậy nên cần phải loại bỏ những thần tượng ạ, 또 이 사랑을 순결하게 해야 돼요. và khiến cho tình yêu thương trở nên thuần khiết ạ. 죄를 사랑할 수도 있고 쾌락을 사랑할 수도 Mình có 있습니다. thể yêu thương tội lỗi và yêu thương khoái lạc ạ. 디모데후서 3장에 보면 Ở trong sách Timôthê 2 có nói ạ, 사람들이 자기를 사랑하고 돈을 사랑하고 쾌락 사랑하기를 하나님 사랑하는 것보다 더한다고 돼 있죠. ở trong đó có nói là người ta yêu thương những ham thích lạc thú, yêu thương những sự bội bạc nông nổi, ham thích lạc thú hơn lại yêu mến Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 여러 가지 우상들이 우리 삶 가운데 들어올 수 있다는 Có thể 거예요. có nhiều thần tượng khác nhau đi vào trong đời sống của chúng ta. 이 죄가 들어오면 Nếu như mà tội lỗi đi vào bên trong chúng ta, 하나님과의 그 사랑의 관계가 문제가 생기죠. thì mối quan hệ về tình yêu thương giữa chúng ta với Đức Chúa Trời sẽ nảy sinh vấn đề, đúng không ạ? 이 사람들이 죄가 들어오면 죄를 숨기거든요. Nếu như mà có tội đi vào thì thường người ta sẽ giấu nó đi ạ. 죄를 공개하진 않잖아요, 그죠? Chứ không ai là đi công khai tội lỗi, đúng không ạ? 그럼 숨기는 거예요. Mà lại đi giấu ạ. 우리가 부부끼리 서로 숨기는 게 있으면 어떻게 됩니까? Giữa vợ chồng với nhau mà có những cái giấu giếm thì thế nào ạ? 부부끼리는 숨기는 게 없어야 되잖아요. Giữa vợ chồng phải không có điều gì giấu giếm nhau, đúng không 근데 ạ? 숨기는 게 생기면서 부부 간의 관계가 좀 어색해지고 문제 생기죠. Nếu như mà có cái điều mà giấu giếm nhau thì mối quan hệ giữa vợ chồng sẽ trở nên là ngượng ngùng và có vấn đề, đúng không ạ? 숨기는 자신도 거리끼고 Chính bản thân mình là người đang giấu cái điều, che giấu điều gì đó cũng cảm thấy bị vướng bận, đúng không ạ? 그 사랑하는 사람들 간에 비밀이 없어야 되잖아요. Giữa mối quan hệ con người với con người mà yêu thương nhau thì phải không có bí mật ạ. 그러니까 숨기는 게 없어야 되잖아요. Phải không có cái điều gì mà giấu giếm nhau ạ. 하나님과 우리가 사랑의 관계인데요. Mối quan hệ giữa chúng ta với Đức Chúa Trời là cũng là mối quan hệ yêu thương ạ. 죄가 생기면 항상 그것을 숨기게 되기 때문에 Nếu như mà mình có tội lỗi thì mình sẽ luôn là che giấu nó đi ạ. 하나님께 드러낼 수가 없어요. 그 죄를. 그러니까 비밀이 생기는 거예요, 비밀이. Khi mà có tội lỗi rồi thì lúc này nó sẽ thành ra là phát sinh một cái bí mật ở trong mình ạ. 내 스스로. Tự bản thân mình. 그래서 하나님과의 그런 소통이 이렇게 원활하게 안 되고 Bởi vậy nên là cái sự giao thiệp giữa mình với Đức Chúa Trời là không có được thuận lợi ạ. 그 사랑이 점점 뜨거워지는 것이 아니라 식어지는 겁니다. Và khiến cho tình yêu thương đó không phải là càng dần trở nên nóng bỏng mà càng dần trở nên nguội lạnh đi ạ. 이 죄도 중독 비슷하거든요. 중독. Tội lỗi cũng giống như là nghiện ạ. 사람을 중독시킵니다. Nó khiến cho con người trở nên bị nghiện ạ. 이 세상에 중독자들이 많이 있죠. Ở trên thế gian này cũng có nhiều người bị nghiện, đúng không ạ? 뭐 알코올 중독, Bị nghiện rượu chẳng hạn, 마약 중독, bị nghiện ma túy, 도박 중독 hay là nghiện cờ bạc. 여러 가지 있잖아요. Có nhiều kiểu nghiện, đúng không ạ? 근데 이 어느 것에 중독이 되면요, Nhưng mà khi mà trở nên bị nghiện ở một cái mặt nào đó rồi ạ, 그것에 대한 갈망이 커지게 돼 있어요. thì nó sẽ khiến cho mình có một cái lòng khát khao mãnh liệt về cái hướng đó ạ. 사람이 이제 갈망이 생기면은 그것 채우려고 노력하거든요. Khi mà người ta có lòng khao khát mãnh liệt về cái nào đó thì sẽ có cái nhu cầu mong muốn là lấp đầy những cái đấy ạ. 그러니까 모든 중독자들은 갈망이 크기 때문에 Bởi vì mọi người bị nghiện đều có cái lòng khao khát lớn ạ, khát vọng lớn ạ. 자기에게 집중되게 돼 있습니다. Bởi vậy nên là tập trung nhiều vào mình ạ. 자기 갈망을 채우는데 집중하게 됩니다. Tập trung vào cái việc là khỏa lấp cái sự khao khát của bản 그래서 thân ạ. 다른 사람을 쉽게 공감할 수가 없게 돼요. Nên là không dễ để người đấy có thể thấu hiểu được cho người khác ạ. 공감 능력이 확 떨어집니다. Cái khả năng hiểu, đồng cảm bị giảm xuống nhiều ạ. 우리가 사실 다른 사람들에 대해서 많은 관심을
주고받아야 되거든요. Thực tế là chúng ta cần phải có cái sự quan tâm, để ý đến những người xung quanh nhiều 우리 가족들, như là gia đình của mình, 또 주변에 가까운 사람들, những người xung quanh của mình, 또 교회 형제자매님들. những anh chị em ở trong hội thánh. 예, 우리가 정상적인 상황으로는 Ở trong cái tình cảnh 주변에 mà bình thường 관심을 많이 주는 것, 그것이 바른 것이라고 할 수 있어요. thì có thể nói rằng cái việc mà chúng ta quan tâm đến những người xung quanh đó là những điều đúng đắn 나이가 더 들면 들수록 Khi mà càng có tuổi 생각해야 될 것들이 많잖아요. có nhiều cái mà mình phải suy nghĩ, đúng không ạ? 근데 어느 것에 중독이 되면 Nhưng nếu như mà mình bị nghiện ở một cái nào đó 다른 주변의 것을 돌아볼 여유가 없어요. mình sẽ không có cái sự thảnh thơi để mà quan tâm, để ý đến những cái khác 자기 갈망이 너무 큰데 주변의 것을 돌아볼 수가 없는 겁니다. Bởi vì cái sự khao khát ở trong bản thân nó quá lớn, nên là không có cái sự thảnh thơi để mà quan tâm, để ý những cái người xung quanh 죄도 그렇다 이거예요. Tội lỗi cũng giống như vậy 그래서 이 하나님 앞에서 사실은 은밀한 것을 가지면 안 됩니다. Thực tế là chúng ta không được mang theo những cái điều mà kín giấu trước mặt Đức Chúa Trời 하나님께 다 내어놓는 것, 그것이 필요합니다. Chúng ta cần phải đem cái đó và bộc bạch trước Đức Chúa Trời 그래야 사랑이 커지는 겁니다. Vậy thế thì tình yêu thương trong mình mới có thể to lớn hơn 그리고 하나님은요, 우리 죄값을 다 지불해 주셨어요. Và Đức Chúa Trời đã trả giá hết cho mọi tội lỗi của chúng ta. 하나님은 말로만 우리를 사랑하신 것이 아닙니다. Đức Chúa Trời không yêu thương chúng ta chỉ bằng lời nói không 예, 우리의 죄값을 다 속전으로 피를 흘리셨습니다. Ngài đã đổ huyết để chuộc tội cho chúng ta hết rồi 자녀들아, 우리가 말과 혀로만 사랑할 것이 아니요 오직 행함과 진실함으로 하자. Chớ yêu thương bằng lời nói và miệng lưỡi, mà phải yêu bằng việc làm và sự chân thật. 사랑은요, 실천하는 사랑이 돼야 되겠죠. Tình yêu thương phải trở thành tình yêu thương mà thực tiễn nó, đúng không ạ? 우리가 주님을 사랑한다면 Nếu như chúng ta yêu thương Chúa 그 주님을 위한 삶을 살아야 되는 거예요. chúng ta phải sống một cái đời sống. Sống vì Chúa. 형제자매를 사랑한다면 Nếu như mà mình yêu thương anh chị em 형제자매를 사랑하는 행동이 나타나야 되는 mình 거예요. phải bày tỏ cái hành động mà yêu thương anh chị em ra ngoài 하나님은 말과 혀로만 사랑하지 않으셨습니다. Đức Chúa Trời đã không yêu thương chúng ta chỉ bằng miệng lưỡi, đúng không ạ? 예. Hay là không Ngài cũng không yêu thương chúng ta chỉ bằng lời nói không 십자가를 지셨잖아요. mà Ngài đã vác thập tự giá, đúng không ạ? 그러니까 우리도 주님의 사랑을 닮아야 돼요. Bởi vậy nên chúng ta cũng cần phải trở nên giống với tình yêu thương đó của Chúa. 우리의 사랑은 입증돼야 됩니다. Tình yêu thương của chúng ta phải được kiểm chứng phải được minh chứng 하나님은 우리가 하나님을 사랑하는 그런 모습을 보기를 원하셔요. Đức Chúa Trời mong muốn thấy được cái hình ảnh mà chúng ta yêu thương Đức Chúa Trời 사랑이 표현되지 않으면 Nếu như mà tình yêu thương không có bày tỏ ra, 그것을 어떻게 사랑이라고 부를 수 있겠습니까? nếu vậy thì làm sao mà có thể nói đó là tình yêu thương được 말로만 사랑하고 Giữa cái việc mà chỉ yêu thương bằng lời nói 아무런 행함이 없다면 nhưng mà lại không có bất cứ một cái hành động nào đó 우리가 그 말을 어떻게 믿을 수 thì 있겠습니까? làm sao mà chúng ta có thể tin vào cái lời nói đó được 아브라함이 이삭을 바쳤잖아요. Chẳng phải là Abraham đã dâng Isaac lên hay sao 아브라함은 하나님을 정말 사랑하셨거든요. 아브라함은 하나님을 정말 사랑했습니다. Abraham đã thực sự rất yêu thương Đức Chúa Trời 하나님도 다 아셔요. Đức Chúa Trời cũng biết hết 모르는 게 아닙니다. Không phải là Ngài không biết 예, 그런데 Thế nhưng 왜 아브라함에게 내 사랑하는 독자 이삭을 바치라고 하셨습니까? tại sao Đức Chúa Trời lại nói với Abraham rằng hãy dâng con trai độc nhất mà con yêu thương lên cho ta? 보기를 원하는 거예요. Vì Đức Chúa Trời muốn thấy 예. 아브라함이 이삭을 제단에 눕히고 Khi mà Abraham để con trai của mình nằm ở trên cái giàn tế lễ 칼을 들고 찌르려고 했습니다. mà cầm dao lên định giết Isaac, 아브라함아, thì Đức Chúa Trời đã kêu lên Abraham, Abraham 내가 내 아들 내 독자라도 내게 아끼지 아니하였으니 내가 이제야 내가 하나님을 경외하는 줄 아노라. Ta biết rằng con thật lòng kính sợ Đức Chúa Trời vì con không tiếc con mình với ta, dù là đứa con duy nhất của con. 예. 원래부터 하나님은 아셨어요. Từ ban đầu Đức Chúa Trời đã biết rồi 이제야 아노라. 입증됐다 이거예요. 입증. Ở đây Ngài nói rằng giờ đây ta biết, tức là điều này đã được minh chứng 우리가 하나님을 được xác nhận 사랑하는 사랑도 입증돼야 됩니다. Tình yêu thương của chúng ta dành cho Đức Chúa Trời cũng phải được xác nhận
cũng phải được minh chứng à? 주님은 자신의 사랑을 십자가로 입증하셨어요. Đức Chúa Trời đã bày tỏ tình yêu thương của Ngài, đã xác nhận tình yêu thương của Ngài qua thập tự giá à? 우리도 우리의 사랑을 입증해야 돼요. Chúng ta cũng cần phải minh chứng tình yêu thương của mình à? 하나님이 그걸 보길 원하셔요. Đức Chúa Trời mong muốn thấy điều đó à? 표현하지 않는 사랑은 사랑이라고 부를 수가 Tình yêu thương 없습니다. mà không bày tỏ ra thì không gọi đó là tình yêu thương được à? 우리가 가족들에게도 이 사랑의 표현을 많이 해야 됩니다. Chúng ta cũng cần phải bày tỏ tình yêu thương này cho gia đình của mình nhiều à? 이 가족은 사랑의 관계인데 Gia đình chính là mối quan hệ yêu thương à? 알겠지. 사랑하는 것 알겠지. Mà mình chỉ suy nghĩ rằng không bày tỏ ra thì mọi người chắc cũng biết thôi. 그리고 그냥 살 수 있잖아요. Và rồi để như vậy mà sống. Có thể là như vậy à? 근데 모르잖아요. 그죠? Nhưng mà thực tế thì gia đình không biết à? 사랑을 표현할수록 사랑이 커지겠죠. Tình yêu thương càng bày tỏ ra bao nhiêu thì càng to lớn hơn bấy nhiêu ạ? 그 자녀들은 부모가 자녀를 사랑하는지를 잘 모른다라고 하잖아요. Chẳng phải là con cái hay nói là không biết rõ là ba mẹ yêu thương mình như thế nào à? 이제 책에서 본 것 같은데 Có vẻ như là thầy nhớ là thầy xem nội dung này ở trong sách à? 참 신기하더라고 그게. Điều này rất là thần kỳ à? 아니 부모님 집에서 살잖아요, 자녀들이. Rõ là con cái sống ở trong nhà ba mẹ à? 부모가 낳아주고, Ba mẹ sinh ra trên mình à? 부모가 길러주고, Ba mẹ nuôi nấng mình à? 맨날 밥도 공짜로 먹는 거 아닙니까? Ngày nào cũng ăn cơm miễn phí ba mẹ cho. 때가 되면 돈을 받아가고. Khi mà cần tiền thì lại nhận tiền từ ba mẹ. 그게 다 사랑인데 부모가 생각할 때는 그게 다 사랑 때문에 그렇게 한다라고 생각을 하는데 Ba mẹ thì luôn nghĩ cái việc mà ba mẹ làm như vậy là vì yêu thương con cái à? 정작 자녀들이 Nhưng mà con cái à? 부모님이 나를 사랑하는 줄 모른다 이렇게 생각하는 아이들이 많대요. Chính con cái lại có nhiều người là không biết, suy nghĩ là ba mẹ không yêu thương mình à? 참 이상하잖아요. Rất là kỳ đúng không ạ? 그래서 자녀들에게 사랑한다는 말을 많이 해줘야 된다. Vì thế nên là người ta nói là ba mẹ phải nói lời yêu thương con cái nhiều à? 그러니까 느끼게 하네요, 느끼게. Tức là để con cái cảm nhận được, 말로, 행동으로 dùng lời nói và cả hành động à? 느끼게 해주는 게 필요한 겁니다. Cần phải cho con cái để cảm nhận được điều đó à? 부부간에서도 마찬가지죠. Kể cả trong mối quan hệ giữa vợ chồng với nhau cũng vậy à? 자녀들이 부모에게도 부모에게 사랑을 표현하는 것이 필요한 거예요. Con cái cũng cần phải bày tỏ tình yêu thương với ba mẹ à? 저희 어머니가 웃으시네요. Mẹ thầy cũng vừa cười à? 너는 하냐? 뭐 이런 거 같은데. Nhìn mặt mẹ thầy với ánh mắt đó là con có làm cái đấy với mẹ đâu. 제 마음이 찔립니다. Tự dưng thầy cảm thấy bị chột dạ quá ạ. 하여튼 아는 것을 실천해야죠, 그죠? Cái mà mình biết thì mình phải thực tiễn nó ạ. 실천하는 게 중요한 거예요. Quan trọng là phải thực tiễn à. 그래서 상대방이 느낄 수 있도록 해야 됩니다. Mình phải làm sao cho đối phương có thể cảm nhận được à. 우리 형제자매님들 간에도 마찬가지. Kể cả giữa với các anh chị em với nhau cũng vậy thôi à. 사랑을 표현하지 않으면 어떻게 알겠습니까? Nếu như mà mình không bày tỏ tình yêu thương, thể hiện cái tình yêu thương ra thì làm sao mà mọi người có thể biết được à? 표현해야 되는 거예요. Mình phải biểu hiện ra, bày tỏ ra. 하나님 그렇게 하셨던 것처럼. Giống như việc Đức Chúa Trời đã làm à. 그래서 이 하나님의 사랑의 특징들을 우리가 살펴보면 Nếu như chúng ta xem xét những đặc tính về tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 사랑의 크기가 어느 정도인지 이렇게 알아갈 수 있고 Chúng ta có thể biết được một phần nào đó về độ lớn của tình yêu thương Đức Chúa Trời ạ. 또 우리가 추구해야 되는 그 사랑의 모습이 어떠한지를 알 수 있습니다. Và chúng ta cũng có thể biết được những cái hình ảnh mà về tình yêu thương mà chúng ta cần phải đem theo mưu cầu, đó là gì ạ? 이 십자가를 많이 묵상해야 됩니다. Chúng ta phải suy ngẫm về thập tự giá nhiều ạ. 이 찬송가도요. Kể cả trong những bài thánh ca 이 복음에 대한 찬송가 있잖아요. cũng có những bài thánh ca về tin lành đúng không ạ? 그런 걸 자주 불러야 돼요. Mọi người phải thường xuyên hát những cái bài thánh ca đó ạ. 예수님의 사랑에 대한 그런 찬송가를 자주 부르고 Mình thường xuyên hát những bài thánh ca nói về tình yêu thương của Đức Chúa Giêsu 그 ạ. 사랑을 우리 마음에 계속 일깨워야 됩니다. Và liên tục phải khơi dậy cái tình yêu thương đó ở trong mình ạ. 어떤 목사님은 밤마다 이 골고다 언덕에 올라가신대요. Thấy bảo là có một mục sư là đêm nào cũng đi lên đồi Golgotha 기도할 때 khi mà cầu nguyện lên đó để cầu nguyện 무릎 꿇고 눈을 감고 손을 모으고 nhắm mắt lại, quỳ gối xuống và chắp hai tay lại 골고다에 올라가는 겁니다.
Đó là cái việc mà đi lên đồi Golgotha đấy ạ. 그리고 마음속으로 얼마든지 주님 옆으로 갈 수 있잖아요. Và trong tấm lòng của mình cũng có thể đến gần với Chúa bất cứ khi nào, đúng không ạ? 그래서 나를 사랑하사 나를 위하여 십자가에 달리신 예수님 옆에서 그렇게 기도하는 거예요. Cầu nguyện bên Đức Chúa Giêsu là đấng yêu thương mình đến chết ở trên thập tự giá. 주님을 옆에 두고 기도하는 거예요. Tức là để Chúa ở bên cạnh mình mà cầu nguyện ạ. 그러면 그 기도가 정말 간절해지겠죠? Như vậy thì lời cầu nguyện đó sẽ trở nên rất khao khát, đúng không ạ? 그 주님의 사랑이 더 일깨워지겠죠? Và tình yêu thương đối với Chúa sẽ càng được khơi dậy, đúng không ạ? 사랑이 가장 중요한 겁니다. Tình yêu thương là cái quan trọng nhất ạ. 우리가 하는 모든 신앙적인 활동은 Mọi hoạt động trong đức tin của chúng ta 사랑으로 하는 것이고 đều làm bằng tình yêu thương ạ. 사랑을 목적으로 두는 겁니다. Và đặt mục đích là làm vì tình yêu thương ạ. 그래서 사랑을 내가 하나님 사랑 얼마나 알고 있는지 또 돌아봐야 되고 Mình cần phải nhìn nhận xem lại mình đang yêu thương Đức Chúa Trời bao nhiêu ạ. 또 얼마나 사랑을 경험해 가고 있는지도 Mà mình đang được 생각해 trải 봐야 nghiệm về 돼요. tình yêu thương của Đức Chúa Trời bao nhiêu ạ. 또 주님을 어떻게 사랑할 건지도 생각을 해봐야 됩니다. Và cũng phải suy nghĩ xem mình sẽ phải yêu thương Chúa như thế nào ạ. 예, 다음 주에 이어서 좀 Thầy sẽ 말씀드리겠습니다. chia sẻ nối tiếp vào nội dung bài giảng tuần sau ạ. 기도하고 Chúng ta cùng 마치겠습니다. cầu nguyện và kết thúc ạ. 하나님 감사합니다. Chúa ơi, chúng con xin dâng lời cảm tạ ơn Chúa. 저희에게 하나님의 귀한 사랑을 주시고 하나님의 사랑 안에 살게 해주신 것 참으로 감사드립니다. Cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã ban cho chúng con tình yêu thương quý báu, cho chúng con có thể được sống ở trong tình yêu thương này. 주님이 저희들 먼저 사랑하셨기 때문에 Vì Chúa đã yêu thương chúng con trước, 저희가 주님을 사랑합니다. nên chúng con yêu thương Chúa. 주님이 무조건 저희를 사랑하셨기 때문에 Vì Chúa đã yêu thương chúng con một cách vô điều kiện, 우리도 그 사랑을 배우고 실천하고자 합니다. chúng con cũng mong muốn có thể học hỏi và thực tiễn tình yêu thương này. 주님, 우리 형제자매님들 마음에 주님의 사랑을 더욱 크게 알고 느낄 수 있도록 도와주시옵소서. Vậy xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho anh chị em của chúng con trong tấm lòng có thể nhận biết và cảm nhận hơn nữa về tình yêu to lớn mà Chúa đã dành cho chúng con. 주님, 저희가 사랑을 실천하는 자들 될 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể trở thành những người thực tiễn tình yêu thương này của Chúa. 우리 교회가 사랑이 많은 교회가 될 수 있도록 도와주시기 원합니다. Xin Chúa Ngài giúp đỡ để hội thánh của chúng con có thể trở thành hội thánh có nhiều tình yêu thương. 교회의 모든 일정 가운데 주님 함께 해주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài ở trong mọi lịch trình của hội thánh. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Và chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.